Thành công rồi. Cuối cùng mình cũng làm được. Cuối cùng mình đã khôi phục lại cây kim ma thuật. Tiến sĩ Diệp, anh đã thực sự khôi phục được cây kim ma sao? Không sai. Anh đã phục hồi được tất cả các phương pháp châm cứu. Tại sao? Tại sao? Cô muốn giết tôi? Không biết sao. Tôi có một danh tính khác. Tôi là đặc vụ người Anh. Ta đang ở đâu thế này? Ta chết rồi sao? Kéo ra. Chàm. Bệ hạ, thật sự nhìn không ra bệ hạ có chuyện gì. Bệ hạ tha mạng. Tha mạng. Diệp Phong, bây giờ ngươi là người duy nhất còn lại trong Thái y viện. Nếu ngay cả ngươi cũng không thể chữa khỏi bệnh cho bệ hạ thì kết cục của ngươi giống như 18 ngự y bị giết trước đây. Chết 18 thằng rồi. Hoàng đế mắc phải bệnh nan y gì mà ai cũng bó tay vậy? Choáng váng làm gì? Nhanh đến bắt mạch cho bệ hạ. Được. Người trước tiên bỏ kiếm xuống, ta sẽ bắt mạch cho bệ hạ. Bệ hạ. Thưa bệ hạ, người bị rối loạn kinh nguyệt. Kinh nguyệt không đều. Đây không phải là căn bệnh của phụ nữ sao? Phải chăng hoàng đế là một người phụ nữ? Người đang nói ngu ngốc gì vậy? Bệ hạ, người thật sự bị rối loạn kinh nguyệt. Người có thường xuyên bị mất ngủ không? Đau bụng dưới, cảm giác yếu ớt, ngủ gặp ác mộng. Lam Nguyệt, đợi đã. Người có thể chữa khỏi bệnh của trẫm. Bệ hạ hãy yên tâm. Bệnh này ta chỉ cần xoa bóp là sẽ khỏi ngay. Đảm bảo bệ hạ sẽ khỏe mạnh vào ngày mai. Vậy ta sẽ cho ngươi một cơ hội. Chữa khỏi bệnh cho ta, nếu không thể chữa khỏi được. Ta muốn cái đầu của ngươi. Quý vị đang xem trên kênh YouTube. Cảm ơn bệ hạ. Vậy ta sẽ bắt đầu. Quý vị có những phút giây thư giãn. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn like và đăng ký kênh Thằng khốn. để cập nhật các video mới nhất. Sao ngươi dám xúc phạm ta? Lam Nguyệt, giết chết hắn đi. Bệ hạ đã sai lầm. Ta không có bất kỳ suy nghĩ mạo phạm nào, nhưng massage là phải như vậy. Bệ hạ, ta chết không đáng tiếc. Nhưng tình trạng của bệ hạ đang rất nguy kịch. Kinh nguyệt không đều là một căn bệnh nguy hiểm. Vậy thì ta sẽ cho ngươi một cơ hội nữa. Nếu ngươi để ta biết rằng ngươi dám lợi dụng ta. Hãy cẩn thận cái đầu của ngươi. Bệ hạ, ta trị bệnh chỉ quan tâm đến tình trạng của bệ hạ. Tuyệt đối sẽ không có bất kỳ suy nghĩ mạo phạm nào. Này, đây là massage sao? Mặc dù nó kỳ lạ, nhưng nó có vẻ thực sự thoải mái. Ta cảm thấy tốt hơn. Massage thực sự thoải mái đến vậy sao? Không được, phải bắt hắn massage cho mình. Bệ hạ, cảm thấy thế nào? Ta là bác sĩ y khoa. Điều trị kinh nguyệt không đều không hề dễ dàng. Các cụ có câu, ấn huyệt lòng bàn chân rồi từ từ leo lên. Leo đến vùng eo. Đến khi người không thể chịu đựng được. Cha, tiểu ngự y nhà ngươi kỹ năng xoa bóp rất tốt. Lam Nguyệt, cắt lưới của hắn. Còn phải trả giá bằng đôi mắt để cứu mạng mình. Ta sẽ lấy nó sau. Bệ hạ, chẳng phải người nói khỏi bệnh sẽ được khen thưởng sao? Đây là phần thưởng của ta dành cho ngươi. Ai bảo ngươi khám phá bí mật của ta? Thưa bệ hạ, người thấy khỏe hơn chưa? Tối nay người có định đến cung Càn Đinh không? Thư Phi là con gái của thừa tướng, luôn nghi ngờ danh tính của ta. Dù ta đã nhắm mắt làm ngơ. Này đợi đã, ta chợt nghĩ ra một ý hay. Đợi đã. Diệp Phong, nếu ngươi không muốn bị móc mắt và cắt lưỡi, vậy thì có cách, ngươi phải làm điều gì đó cho ta. Xin bệ hạ hãy nói. Đừng nói một điều. Dù có 10 điều cũng không thành vấn đề. Ta sẽ để ngươi giả làm ta, nuông chiều Thục Phi. Bệ hạ, người đang đùa ta à? Không muốn. Ta đang cắm sừng người, có phải không? Lam Nguyệt,
cắt lưỡi, móc mắt hắn, ta sẽ làm theo, thưa bệ hạ. Ta đi ngay bây giờ. Áo long bào chỉ có hoàng đế mới có. Lừa gạt Thục Phi chắc không thành vấn đề. Hắn ta thậm chí còn giống một hoàng đế hơn cả bệ hạ. Không tồi. Lâm Thục Phi vào cung vẫn chưa gặp ta. Hôm nay hãy làm tốt cho ta nhé. Đừng làm mất mặt ta. Vâng, thưa bệ hạ. Ta phải làm việc chăm chỉ để danh tiếng của bệ hạ vang dội khắp hậu cung. Đi đi. Bệ hạ giá đáo. Quý vị đang xem trên kênh YouTube Kịch Ngắn Review. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn like và đăng ký kênh để cập nhật các video mới nhất. Bệ hạ giá đáo. Không tồi, đây có phải là Lâm Thư Phi không? Thân hình này, khuôn mặt này, siêu đẹp. Thần thiếp tham kiến bệ hạ. Bình thân. Cảm ơn bệ hạ. Mấy ngày qua ta không khỏe, đã để Ái Phi cô đơn một mình. Ái Phi đừng trách. Bệ hạ sẽ không ghét bỏ thần thiếp chứ? Bệ hạ. Thần thiếp rất nhớ bệ hạ. Tất cả các người đi ra ngoài. Vâng. Bệ hạ. Thần thiếp vào cung. Tâm trí và cơ thể đều là của bệ hạ. Bệ hạ đã đến cung Càn Ninh rồi. Mong bệ hạ hãy ở lại cung Càn Ninh. Đi, ta sẽ cho bệ hạ thấy điều bất ngờ. Bệ hạ. Thần thiếp muốn bệ hạ có cảm giác lạ. Đặc biệt thuê người để tìm thứ này. Bệ hạ có muốn thử nó? Oh my god. Người ta nói rằng điều này có thể tăng cường mối quan hệ giữa hai người. Bệ hạ hãy thử đi. Trong cung điện này còn có ưu đãi này sao? Bệ hạ không thích sao? Hay là bệ hạ thích thủ động? Ái Phi, ta chưa từng nghĩ đến điều này. Thật không ngờ Lâm Thục Phi lại chơi hảo hoa như vậy. Khi đó ta chỉ có thể kính trọng hơn là vâng lời. Sẽ tốt hơn nếu ta chủ động. Bệ hạ, đây là lần đầu tiên của thần thiếp. Người có thể che mắt thần thiếp lại được không? Được. Đàn ông trên đời không có ai là tốt cả. Bệ hạ, thần thiếp không thể đợi thêm nữa. Xin bệ hạ hãy thật nhẹ nhàng với thần thiếp. Bệ hạ, cảm thấy thoải mái chứ? Xoa bóp không tồi. Nào, hãy đến và xoa bóp vài tà nữa. Wow. Bệ hạ, vậy thần tiến đến nha. Lâm Thục Phi cảm thấy thế nào? Ta nghe nói ngươi đã đi 7 ngày liên tiếp, vào ra không kể. Thục Phi nghe nói chân còn đi 2 hàng. Ngươi mạnh mẽ vậy sao? Thưa bệ hạ, ta làm tất cả những điều này đều vì bệ hạ. Để bệ hạ được hạnh phúc bên hoàng tử càng sớm càng tốt. Ta không ngần ngại lãng phí tinh lực của mình. Dù yếu đuối nhưng ta vẫn phải cố gắng. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Ta trung thành. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh. Ta biết, đó là lý do tại sao ta sẵn sàng thưởng cho ngươi. Ta sẽ thưởng ngươi làm thái giám. Lam Nguyệt. Thái giám. Bệ hạ, đừng làm vậy, bệ hạ. Thục Phi còn chưa có thai, ta còn có tác dụng. Dạo này ngươi chịu khó cày cuốc quá. Thục Phi chắc chắn đã mang thai. Lam Nguyệt. Đưa hắn đi, đừng mà, bệ hạ. Thục Phi vẫn chưa sinh con rồng, ta không muốn làm hoạn quan. Ta chỉ đùa thôi ngươi. Trông ngươi có vẻ sợ hãi.
hộ giá. Ngươi là ai? Không thể ngờ, Hóa ra bệ hạ, hoàng đế của vương quốc Đại Chu, chính là nữ chẳng nhân. trách đã nhiều năm không gần gũi với phụ nữ. Sao ngươi dám ám sát ta? Ngươi thật to gan. Ngươi không sợ ta Chu Di Cửu tộc sao? Chu Di Cửu tộc. Tất nhiên là ta sợ. Nhưng thưa bệ hạ, người nên lo cho bản thân mình trước đi. Cái này là cái gì? Đây là thứ tốt. Đây là thuốc hợp hoan tán độc quyền của ta. Hít phải nó, không người phụ nữ nào có thể chống lại sức mạnh của nó. Tên khốn đáng khinh. Sao ngươi dám xúc phạm ta? Ta sẽ khiến ngươi chết. Thật thú vị khi nghĩ đến việc có một đêm vui vẻ với bệ hạ. Bệ hạ, Ngoan ngoãn đi. ngươi không biết kẻ xấu sẽ chết. Vì nói quá nhiều sao? Bệ hạ, ngươi ổn chứ? Diệp Phong, ta. Giải độc cho ta. Bệ hạ, chất độc này khó chữa. Các phương pháp khác sẽ làm thương tổn bệ hạ. Chỉ có một cách để giải độc an toàn. Bất kỳ giải pháp nào. Bệ hạ. Chỉ một cách. Cái này ha. Bệ hạ, không được. Thực sự ta. Người có muốn ta không? Vì bệ hạ ta chết cũng được. Nhưng bệ hạ, người có thể trao kim bài miễn chết trước không? Nói về nó sau. Trên kênh YouTube Kịch Ngắn Review. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn like và đăng ký kênh. Bệ hạ, cập nhật các ta video sẽ chịu mới nhất. trách nhiệm với người. Không có ai trên đất nước này có thể chịu trách nhiệm cho ta. Mặc quần áo nhanh lên. Ngày mai ta sẽ hạ chỉ phong ngươi làm viện trưởng ngự y viện. Cảm ơn bệ hạ. Mau cút. Bệ hạ, người có muốn giết hắn không? Vì hắn dám xúc phạm bệ hạ. Quên đi, Giữ hắn lại vẫn có ích. nhưng hãy quan sát hắn thật tốt cho ta nhé. Bí mật này không được để người thứ tư biết. Và danh tính của hai sát thủ cần được tìm ra càng sớm càng tốt. Ta cần biết. Ai có gan lớn như vậy? Dám ám sát ta? Thuộc hạ sẽ sớm tìm ra danh tính sát thủ. Lui đi. Vâng. Lý Linh Nguyệt, Lý Linh Nguyệt. Ngươi là hoàng đế của Đại Chu. Tuyệt đối không có tình yêu trẻ con này. Tham kiến bệ hạ. Bệ hạ vạn tuế, vạn tuế, vạn vạn tuế. Chúng ái khanh miễn lễ, cảm ơn bệ hạ. Chấm mấy ngày nay bị phong hàn. Nhờ tài y thuật siêu phàm của Diệp Phong đã chữa khỏi bệnh cho chấm. Ngày hôm qua, hoàng cung lại có sát thủ. Diệp Phong có công hộ giá. Chấm phong Diệp Phong làm viện trưởng của ngự y viện hoàng gia. Tặng Dương Tử Tước. Cảm ơn bệ hạ. Trong tương lai, thần sẽ cố gắng hết sức để phục vụ bệ hạ. Nếu không còn việc gì nữa, bãi triều. Tạ bệ hạ. Ôi trời. Diệp Phong, cuối cùng người cũng đã đến. Vương Vũ đã đợi ở đây lâu rồi. Vương đại nhân là thượng thư hộ bộ của Đại Chu. Lại phải đợi một thầy thuốc là ta thực sự xin lỗi. Diệp Thái Y. Đừng quá khiêm tốn. Bây giờ ngươi rất nổi tiếng, được bệ hạ coi trọng. Nào đến đây. Xin mời ngồi. Vương đại nhân, có chuyện gì thì cứ nói đi. Ta là một ngự y nhỏ, đừng quá tâng bốc ta. Vì Diệp Thái Y đã nói như vậy. Thế thì ta sẽ không vòng vo nữa. Ta nghe nói tối qua sát thủ đã vào cung. Xít làm tổn thương bệ hạ. Diệp Thái Y đêm đấy, đã tới giải cứu. Diệp Thái Y, người không nhìn thấy gì sao? Có gì đó không đúng. Vương đại nhân, ngài nói vậy là có ý gì? Ta không hiểu. Xem ra, có gì đó không ổn với lão già này. Hai sát thủ ngày hôm qua. Có lẽ là lão già này đã phái tới. Được, vậy ta sẽ thành thật. Có tin đồn rằng hoàng đế hiện tại là một nữ nhân. Quý vị Không đang phải xem nam kênh nhân. YouTube Kịch Ngươi là Ngắn trưởng ngự Review. y viện. Chúc quý vị có Nếu những người phút nói giây sự thư thật, giãn.
Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn like và đăng ký kênh để cập nhật các video mới nhất. Diệp Phong, nếu ngươi nói sự thật, những thứ này là của ngươi. Vương đại nhân, vậy thì ta không phải sẽ trở nên giàu có sao? Ta nhổ vào. Chỉ việc nhỏ này thôi cũng muốn ta phản bội phu quân của hoàng hậu. Không có cửa. Xem ta có vặn chết ngươi không? Diệp Phong, ngươi đang suy nghĩ cái gì vậy? Ồ, Vương đại nhân vừa nói gì? Ta nhớ rồi. Bệ hạ thực sự trông giống một người phụ nữ. Này, Vương đại nhân, ta không nói gì cả. Ngươi không nói gì cả. Này, Vương đại nhân, vậy ta cáo từ trước. Diệp Thái Y, đi thông thả. Này, Trần đại nhân, Có nghe thấy rõ không? tất nhiên là ta nghe rõ rồi. Làm tốt lắm. Ta chắc chắn sẽ báo cáo công lao của ngươi với vương gia. Cảm ơn đại nhân. Vậy, sáng mai, ta sẽ xem buổi biểu diễn của Vương đại nhân. Có việc thì tấu lên. Không việc bãi triều. Bệ hạ, thần có chuyện muốn nói. Có chuyện gì với Vương Anh vậy? Bệ hạ đã che giấu nhiều năm như vậy. Thưa bệ hạ, ta em rằng người không phải là một người đàn ông thực sự. Hả? Điều này là không thể. Bệ hạ sao có thể không phải là nam nhân? Vương Anh, Ngươi thật to gan. sao dám nói xấu trẫm? Vương đại nhân, Vấn đề này rất quan trọng. Ngươi có bằng chứng không? Ta có bằng chứng. Diệp Thái Y, hôm qua hắn đã đích thân nói với ta. Nói rằng bệ hạ là nữ. Đó không thể là một lời nói dối. Diệp Thái Y, ngươi đã bao giờ nói với Vương đại nhân như vậy chưa? Đúng, ta đã nói bệ hạ nhìn như một nữ nhân. Thưa các đại thần, các người đã nghe rõ chưa? Đường Đường là hoàng đế của vương quốc Đại Châu. không phải là một người đàn ông. Ta vẫn nói chưa xong. Ý ta là bệ hạ không phải là người bình thường, là chân long thiên tử, là người con của Đại Chu. Diệp Phong, ngươi đang nói nhảm. Hôm qua, hắn đã nói với ta hoàng đế là phụ Vương nữ. đại nhân, ta vẫn nói chưa xong. Không nghe xong thì trách ai? Ngươi. Vương Anh, ngươi to gan quá. Sao ngươi dám nói xấu trẫm? Ngươi đâu, kéo hắn ra ngoài. Chàm, đợi một chút, ta không phục. Chỉ bằng lời nói của Diệp Phong, sao phân biệt được đúng hay không? Ta đã mời một thần y. Nếu bệ hạ dám chứng minh thân phận, hãy chứng minh mình là đàn ông. Nếu không, ta không phục. Vương Anh à Vương Anh, có vẻ như ngươi đã chuẩn bị trước. Chấm là hoàng đế nhà Chu, làm sao chấm có thể để ngươi kiểm tra cơ thể được? Bệ hạ, Dù Vương Anh có thổ lỗ, nhưng đối mặt với người dân Đại Chu. Thưa bệ hạ, vui lòng xác minh giới tính của người. Bệ hạ, người sợ sao? Có phải, người là con gái, đó là lý do tại sao người không dám xác minh giới tính. Vương Anh, To gan. Bệ hạ là chân long thiên tử, sao người dám nói vậy? Kiểm tra cơ thể, nhiều nhất chỉ có thể bắt mạch. ngươi không phải mang theo thần y sao? Dù là nam hay nữ thì để thần ý Quý bắt vị mạch, đang xem phải kênh không? YouTube Được, Kịch bắt mạch Ngắn thì bắt Review. mạch. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Bệ hạ, Nếu thấy hay, người hãy có ủng dám hộ nhờ kênh thần bằng ý cách bắt mạch nhấn cho like không? và đăng ký kênh để cập nhật các Có video gì mới mà nhất. không dám? Tiết thần y, xin hãy đi bắt mạch cho bệ hạ. Xem bệ hạ có phải là đàn ông không? hay là nữ nhân? Ừ. Bệ hạ, đừng hối hận. Được rồi, vậy trẫm sẽ để ngươi chết tâm phục khẩu phục. Tiết thần y, kiểm tra thế nào rồi? Bệ hạ chắc chắn là một người đàn ông. Xin bệ hạ thứ tội. Cái này, Điều đó hoàn toàn không thể. Tiết thần y, ngươi bị sao vậy? Ai? Bệ hạ, ta có việc quan trọng.
Tên khốn, không thấy ta đang tắm sao? Ôi, Bệ hạ thứ tội. Ta không thấy gì cả. Phu quân của hoàng hậu, thân hình thật tuyệt vời. Cút ra ngoài. Dạ. Nói đi, có chuyện gì vậy? Bệ hạ, hôm nay Vương Anh, thượng thư hộ bộ mời ta đi uống một ly. còn tặng ta nhiều vàng bạc châu báu. Đã hỏi ta một vấn đề. Vấn đề gì? Bệ hạ có phải là nữ nhân không? Ngươi nói gì? Ta nói rằng bệ hạ thực sự trông giống một nữ nhân. Diệp Phong, sao ngươi dám phản bội ta? Thưa bệ hạ, Ta đang giúp người. hãy nghe ta nói trước. Hãy xem ngươi có thể nói gì khác. Thay vì lúc nào cũng lo lắng về nó, Tốt hơn giải quyết một lần và mãi mãi. Ta đang nghĩ Vương Anh không có ý tốt. có lẽ sát thủ đêm qua, Có liên quan gì đó với lão già này? lão già đó dám nghi ngờ bệ hạ. Vậy thì chúng ta cũng có thể đặt một cái bẫy, để lão ta rơi vào bẫy. Nhưng giới tính của ta thì sao? Bệ hạ hãy yên tâm, ta có một cách, có thể tạm thời thay đổi diện mạo của bệ hạ thành một người đàn ông. Nếu ngươi có thể làm điều này, Ta sẽ thưởng lớn. Vương Anh, ngươi quá to gan. Sao dám nói xấu trẫm? Người đâu, tháo bỏ y phục và mũ ông sa của Vương Anh, giam vào đại lao chờ xử. Thưa bệ hạ, ta đã bị hãm hại. ta đã bị hãm hại. Diệp Phong, ngươi hại ta. Ngươi sẽ phải chết. Trần đại nhân, Ngươi cứu ta. Trần đại nhân, giúp ta với. Vương Anh là thượng thư hộ bộ, Lại to gan. dám nói xấu trẫm. Trẫm quyết định cách chức thượng thư hộ bộ của Vương Anh, để Diệp Phong giữ chức này. Bệ hạ, Không thể được. sao tiểu thái y Diệp Phong có thể đảm nhận một nhiệm vụ quan trọng như vậy? Việc này đã được quyết định. Ngươi không cần phải thuyết phục. Diệp Phong hãy nhận lệnh. Bệ hạ anh minh. Bệ hạ, vạn tuế, vạn tuế, vạn vạn tuế. Thượng thư hộ bộ, Quý tương vị đương đang với xem Bộ trên trưởng kênh Bộ Tài YouTube chính thời hiện Kịch đại. Ngắn Review. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn like và đăng ký kênh để cập nhật các video mới nhất. Bệ hạ, người có hài lòng với những gì ta đã làm không? Kỹ thuật massage của ngươi ngày càng tốt hơn. Bệ hạ, hài lòng thì tốt. Diệp Phong, Có biết tại sao ta đề nghị ngươi làm thượng thư hộ bộ không? Ta không biết. Bộ hộ triều đình quản lý ngân khố nhà nước. trách nhiệm nặng nề, nhưng theo năm tháng, ngân khố ngày càng trở nên trống rỗng. Ta nghi ngờ có vấn đề với bộ phận này. Ta đã nhiều lần cử người đi điều tra, nhưng đều không phát hiện được gì. Và Lam Nguyệt đã phát hiện được. Hai sát thủ lần trước đều do Trần Nguyên Thanh phái tới. Hôm nay, người đã thấy đó. Trần Nguyên Thanh và Vương Anh đã công kích ta. Những đại thần phản bội này, sớm hay muộn ta cũng sẽ phải dọn sạch chúng. Nhưng thưa bệ hạ, Việc này có liên quan tới ta sao? Có vẻ như ngươi không muốn làm thượng thư hộ bộ. Vậy thì, để ngươi thể tiếp tục là thái giám riêng của ta. Lam Nguyệt, thưa bệ hạ, ta xin hứa. Ta hứa. Bệ hạ, ngươi có thể đừng dọa ta vậy được không? ta không dùng cách này. Ngươi có sẵn sàng ngoan ngoãn làm việc cho ta không? Giúp ta việc này. Ngươi cũng không thiệt đâu. Bệ hạ, Vậy, tối nay, cho ta tới chỗ Thục Phi được không? Cút. Vương đại nhân. Trần đại nhân. Cuối cùng ngài cũng đến. Nhanh lên, tìm cách cứu ta ra ngoài. ta không muốn ở trong phòng giam này nữa đâu. Vương đại nhân, đừng lo lắng, ta sẽ tìm cách giải cứu ngươi. Hơn nữa, Vương gia cũng không thể không quản chuyện này. Trần đại nhân, cảm ơn rất nhiều. Tiểu tử Diệp Phong đó đã gài bẫy ta. Đợi ta ra ngoài, xem ta xử lý hắn thế Diệp nào. Phong chỉ là tiểu thái ý. Làm sao có thể làm tốt công việc được? Vương đại nhân, ngươi yên tâm. Sẽ không mất vài ngày, bệ hạ sẽ ra lệnh thả ngươi ra. Cảm ơn rất nhiều. Chúng ai khanh, có gì thì tấu lên. Khởi bẩm bệ hạ, thần, luận tội Diệp Phong. 20 vạn quân biên cương, nửa năm nay đã chưa nhận lương. Nếu như việc này còn tiếp diễn, thần sợ gây ra bình biến. Cái gì? Bộ hộ chi thiếu nửa năm quân lương? Cố thượng thư hộ bộ Vương Anh, Hôm qua ông ta bị tống vào tù vì mâu thuẫn với bệ hạ. bây giờ vấn đề trả lương quân sự nên được thực hiện bởi Diệp đại nhân phụ Quý vị trách. đang xem Con trên mẹ kênh nhà YouTube ngươi, luận Kịch tội Ngắn ta. Review. Chúc quý Ngươi vị có uống những nhầm phút thuốc giây à? thư giãn. Nếu Bệ thấy hạ hay, vừa hãy phong ủng ta hộ làm kênh thượng bằng thư cách hộ nhấn bộ. like Quân và lương đăng ký trước kênh đây để không cập liên nhật quan các gì video đến mới nhất. ta. Diệp Phong, Bây giờ ngươi là thượng thư hộ bộ.
phụ trách ngân khố. Nếu ngươi không thể trả quân lương, tất nhiên ta sẽ tìm đến ngươi. Bệ hạ, trong thời điểm đặc biệt, xin hãy thực hiện các biện pháp khác thường. Thần cầu xin bệ hạ hãy giết Diệp Phong. Xoa dịu trái tim binh lính. Được lắm Trần Nguyên Thanh, ngươi lấy công trả thù riêng. Bệ hạ, xin hãy giết Diệp Phong. Nếu trẫm không giết thì sao? Nếu không giết Diệp Phong, lính biên phòng không được nhận lương quân sự, sẽ gây binh biến. Rất mong bệ hạ coi trọng Giang Sơn xã Ta Cơ của Đại Chu. Trần Nguyên Thanh, ngươi đang đe dọa trẫm. Thần không dám. Chỉ có điều, lính biên cường có lẽ sẽ không buông tha. Nói xem, còn nợ quân lương bao nhiêu tiền? 200.000 lính biên cương, nửa năm lương. Tất cả 1 triệu lượng bạc. Ta tưởng nhiều tiền lắm. Hóa ra là 1 triệu lượng bạc. Diệp Phong, đừng ba hoa. Theo ta được biết, ngân khố không đủ 50.000 lạng bạc. Ta muốn xem ngươi kiếm đủ 1 triệu lượng bạc như thế nào. Kỳ lạ, ngân khố nhà nước của Đại Chu vĩ đại chỉ còn lại chưa đầy 50.000 lượng. Chẳng trách bệ hạ lại yêu cầu ta kiểm toán. Bản quan đương nhiên có cách. Chỉ có 1 triệu lượng. Nửa tháng sau sẽ có đầy đủ. Diệp Phong, bệ hạ hãy yên tâm. Chỉ 1 triệu lượng. Đó chỉ là chuyện nhỏ đối với thần. Này, các vị đồng nghiệp này đã nghe rõ chưa? Diệp Phong, nếu sau nửa tháng, ngươi không kiếm được 1 triệu lượng bạc, chỉ có đường chết thôi. Diệp Phong, ngươi điên rồi. Ta vừa phong ngươi làm thượng thư hộ bộ. Chẳng lẽ ta đã ra lệnh giết ngươi trong vòng nửa tháng sao? Bệ hạ, ngươi quan tâm đến ta vậy sao? Đừng mơ. Con mắt nào của ngươi thấy ta như vậy? Bệ hạ, cả hai mắt của ta đều nhìn thấy. Diệp Phong này to gan quá. Sao hắn dám trêu chọc bệ hạ? Diệp Phong, ngươi có biết 1 triệu là bao nhiêu không? Quên nó đi, chạy đi. Chạy càng xa càng tốt. Lão bà này thực sự vẫn quan tâm đến ta. Bệ hạ, ta là một nam nhân. Sao có thể bỏ chạy vào thời điểm quan trọng này? Không phải là 1 triệu lượng sao? Bệ hạ, cứ đợi tin tốt từ ta. Ly rượu nho phát sáng. Rượu vang đỏ còn tuyệt vời hơn nữa. Ta không tin mình không thu hoạch được 1 triệu lạng bạc. Thừa tướng đại nhân, cơn gió nào đã đưa ngài đến đây? Trần đại nhân, người cũng ở đây à? Hình như thừa tướng cũng đã nhận được tin. Nghe nói một mẻ rượu hào hạng của Tây Vực vừa mới về đến kinh đô. Nó đáng giá 1.000 lượng. Có vẻ như người cũng quan tâm đến loại rượu hào hạng của Tây Vực này. Đây có phải là cuộc đấu giá rượu ngon Tây Vực không? Diệp Phong, sao ngươi lại ở đây? Trần Nguyên Thanh, ngươi có thể đến sao ta không thể đến? Bản quan cũng đường đường là thượng thư hộ bộ. Thật là một thượng thư hộ bộ. Chúc quý vị có Diệp Phong, giây thư giãn. ngươi chuẩn bị xong 1 triệu lượng bạc chưa? Bằng cách nhấn like và đăng ký kênh để cập nhật các video. Chỉ có nửa tháng thôi. Nhưng giờ còn 5 ngày cuối cùng. Lúc đó không kiếm được đủ tiền thì chết đó. Không biết ai sẽ chết. Chào mừng tất cả các vị khách quý đến với phiên đấu giá rượu hôm nay. Có vẻ như những vị khách quý đang nóng lòng chờ đợi. Không để các vị phải chờ đợi lâu nữa. Các vị, nhìn nhá. Đây là rượu hào hạng của Tây Vực. Nó thực sự là phi thường, đồ tốt. Có phải trả nhiều tiền, lão phu cũng phải mua nó. Cuộc vui đã bắt đầu. Đây là rượu hào hạng của Tây Vực. Đây là cốc thủy tinh. Tổng cộng chỉ có 100 bộ. Bây giờ cứ 10 bộ được chia thành một nhóm. Đấu giá lần lượt từng nhóm một. Giá khởi điểm là 100.000 lượng. Thưa quý vị, xin hãy ra giá. Ta trả 100.000 lượng. Ta là đại thần thượng thư bộ binh Đại Chu. Ta cũng mong mọi người cho ta chút mặt mũi. Thượng thư bộ binh thì đã sao? Đây là cuộc đấu giá. Không có tiền thì đừng giả làm sói đuôi to. Ta trả 110.000 lượng. Diệp Phong, ngươi cho rằng là ai không có tiền? Ta trả 130.000 lượng. Ta trả 140.000 lượng. Sao vậy? Đến thừa tướng đại nhân cũng muốn cướp của ta sao? Trần đại nhân, ngươi có thể tăng giá bao nhiêu tùy thích. Không ai ngăn cản ngươi đâu. Ta trả 160.000 lượng. Còn ai nữa? 160.000 lượng. Lần 1. 160.000 lượng. Lần 2. 160.000 lượng. Lần thứ 3. Thành giao, chúc mừng Trần đại nhân. Mua thành công nhóm rượu hào hạng đầu tiên của Tây Vực. Diệp Phong, đừng nghĩ rằng ta không biết ngươi muốn làm gì.
Người muốn mua lô rượu Tây Vực này với giá rẻ, rồi bán lại với giá cao. Người yên tâm, ta sẽ không để ngươi thành công. Trần Nguyên Thanh, đừng ép người quá. Chúng ta tiến hành đấu giá nhóm rượu hảo hạng thứ 2 của Tây Vực. Giá khởi điểm là 100.000 lượng, ta trả 130.000 lượng. Trần đại nhân, Lần này đến lượt lão phu phải không? Ta trả 150.000 lượng, ta trả 160.000 lượng, 170.000 lượng, 180.000 lượng, 190.000 lượng. Khởi bẩm bệ hạ, nửa tháng đã đến. Diệp Phong không thể kiếm ra 1 triệu lượng. Khẩn cầu bệ hạ giết Diệp Phong. Xoa dịu tinh thần quân đội. Vấn đề là triều đình không trả lương quân đội. Đó là vấn đề của các đại thần các người. không liên quan gì tới Diệp Phong. Chấm không thể giết người vô tội. Nếu không giết Diệp Phong, Thần sợ bộ đội biên cương nổi loạn ngay lập tức. Chi bằng giết một Diệp Phong để bảo vệ an toàn cho cả nước Đại Chu chúng ta. Chấm đã nói là không thể giết người vô tội một cách bừa bãi. Ai nói ta không kiếm được tiền? Diệp Phong, đừng tưởng ta không biết. Nửa tháng rồi ngươi không làm gì cả. Làm sao có thể kiếm được 1 triệu lạng quân lương? Đây là 100 tờ tiền mệnh giá 10.000 lượng tại ngân hàng Thụy Sĩ. Trần đại nhân, tại sao ngươi không tự mình đếm? Ấy, không thể nào. hoàn toàn không thể. Ngươi, Làm sao có thể lấy ra 1 triệu lượng? Những tờ tiền giấy ở đây. Còn nói không thể sao? Bệ hạ, đây là 1 triệu lạng bạc. bệ hạ hãy tiêu thoải mái. Hết tháng ta lại nộp lương. Quả nhiên là 1 triệu lượng. Quý vị đang xem trên kênh Trần Nguyên Thanh, kịch ngắn ngươi còn review. có thể nói gì Chúc nữa? Quý vị có những phút giây Không thư thể giãn. nào. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ Diệp kênh Phong, bằng cách nhấn ngươi like lấy và đâu đăng ký ra kênh 1 triệu để lạng cập bạc nhật này? video mới nhất. Chắc chắn là ngươi đã làm điều gì đó bất hợp pháp. Trần Nguyên Thanh, Ngươi nhất định muốn biết sao? ngươi có sợ không? Bệ hạ, 1 triệu lượng bạc của hắn, nguồn gốc không rõ ràng. Lời hay thì khó thuyết phục. Bệ hạ, mời người uống một ly rượu. Hả? Ly rượu nho phát sáng. Nếu ngươi muốn uống rượu mạnh, cũng có thể. Bệ hạ, xin hãy nếm thử loại rượu ngon mà ta đã chuẩn bị cho người. Ly rượu vang nho sáng. Ngươi. Hả? Làm thế nào mà ngươi có? Rượu này, Và chiếc cốc thủy tinh là do ta làm. Ta đã nghe điều đó ở cuộc đấu giá vài ngày trước. Có người bỏ ra hơn 100.000 lạng để mua thứ này. ta phải cảm ơn người rất nhiều. Hàng trăm ngàn lượng. Đúng vậy, bệ hạ. Thứ này giá trị nhiều nhất mấy chục lạng. Tiêu 100.000 lạng. Chỉ có kẻ ngốc mới mua nó. Mấy chục lạng. Đúng vậy. Ta vẫn còn hàng ngàn chai. Trần đại nhân, nếu người muốn mua, ta có thể giảm giá cho người 30%. Mọi thứ, Tất cả là do người. Bệ hạ, còn rượu vang thì sao? chỉ ở mức trung bình thôi. Ngươi đã làm rất tốt việc trả quân lương. Ta rất hài lòng. Muốn ta không, ta thưởng cho ngươi. Bệ hạ, ta không cần bất kỳ phần thưởng nào. Miễn là có thể phục vụ bệ hạ, là vui rồi. Bệ hạ, Thục Phi sai người hầu đến thỉnh vấn bệ hạ. Tối nay bệ hạ có đi Cản Đinh cung không? Xem ra Thục Phi rất thích ngươi. Bệ hạ, tất cả là vì bệ hạ. Nếu bệ hạ không muốn, Ta sẽ không đi. Đi. Việc gì ta phải cấm ngươi? Không chỉ đi, mà phải làm cho tốt. Thần tuân chỉ. Cút. Tại sao ta lại cảm thấy mất mát? Còn không cút. Không thể được. Ta là hoàng đế, không được phép nghĩ đến hắn. Bệ hạ, hôm nay thần thiếp trông có ổn không? Rất ổn, nhìn nàng rất gợi đòn. Ai Phi, nhớ ta lắm sao? bệ hạ thật đáng ghét. Mấy hôm trước, bệ hạ mạnh bạo với thần thiếp quá. Ai Phi, đừng lo lắng. Tối nay ta sẽ dịu dàng. Bệ hạ, hôm nay thần thiếp đã chuẩn bị nhiều đồ hay. Khẩn cầu bệ hạ, hãy thương xót thê thiếp.
Thục Phi, có chết dưới váy nàng. Lam Quỷ cũng phong lưu. Ái Phi, ta không thể chờ đợi nữa. Quý vị đang xem trên kênh YouTube Kịch ngắn review. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Thân, bái Nếu thấy kiến bệ hay, hạ. hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn like và đăng ký kênh để cập nhật các Thục video Phi, mới nhất. có chết dưới váy nàng. Lam Quỷ cũng phong lưu. Diệp Phong, người nói câu này hay quá. Bệ hạ, Thần không dám. thần chỉ thỉnh thoảng tán tỉnh thôi. Thỉnh thoảng tán tỉnh. Ta không nghĩ vậy. Lần trước ta yêu cầu ngươi điều tra thâm hụt ngân khố, ngươi kiểm tra thế nào? Việc này sẽ mất một thời gian. Ta tin sẽ sớm có kết quả, tức là vẫn chưa phát hiện được gì. Ta là người thưởng phạt rõ ràng. Ngươi lập công, ta thưởng cho ngươi. Nếu phạm sai lầm, ta sẽ trừng phạt. Lâm Nguyệt, mang kiếm lại đây. Ta sẽ tự mình thiến hắn. Bỏ tay ngươi ra. Bệ hạ, ta có vài điều muốn nói. Vậy ta sẽ cho người 3 câu. Xem người có thể nói gì. Bệ hạ, câu đầu tiên của ta là: cuộc sống thật quý giá, nhân phẩm còn quý hơn, nếu đó là tình yêu. Cả hai đều có thể vứt bỏ. Câu thứ hai của ta là: đã từng có một tình yêu đích thực. Ta đã không trân trọng đó. Ta rất tiếc khi đánh mất nó. Điều đau đớn nhất trên đời là đây. Nếu ông trời cho ta một cơ hội để làm lại từ đầu, ta muốn nói với cô gái đó: ta yêu người. Nếu người đó đồng ý mối quan hệ này, Thêm thời gian. ta hy vọng nó là 1000 năm. Này, ngươi đang làm gì thế? Bệ hạ, ta có câu thứ 3 muốn nói. Tình cảm của ta dành cho cô gái đó có thiên địa chứng giám. Trừ khi sông cạn, đá mòn, sấm sét mùa đông, mưa tuyết mùa hè, thiên địa hòa một, đều ở bên người. Bệ hạ, cảm động quá. Bệ hạ, ta hy vọng cô gái đó chính là người. Hắn yêu ta đến vậy sao? Nhưng ta... Cút. Mau cút ra ngoài. Bệ hạ, ta rất chân thành. Có cần ta dùng mạng sống này để chứng minh không? Sao cô ta không ngăn cản nhỉ? Vậy khác nào ta tự Quý tử? vị đang xem trên kênh YouTube Ta không muốn. Kịch ngắn Hãy review. nhanh tay tìm ra Chúc khoản quý vị thâm có hụt những ngân phút khố. giây thư giãn. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ Tìm ra kênh cách bằng bù đắp nhấn vào like đó. và đăng ký kênh để cập Nếu nhật không các video thì, mới nhất. đến lúc đó, ta sẽ tự tay thiến ngươi. Vậy thì, nàng lấy gì mà dùng? Ta vẫn còn muốn nói. Cút. Cút. Cút ra khỏi đây. Bệ hạ, Thần cáo từ. cuộc sống thật quý giá. Nhân phẩm còn quý hơn. Nếu đó là tình yêu, cả hai đều có thể vứt bỏ. Bệ hạ, Người đang khóc sao? Lam Nguyệt, ngươi nhầm rồi. Đi đốt cái này đi. Hả? Bệ hạ, tại sao vậy? Làm vua không có tình yêu. Ta không có khóc. Khởi bẩm bệ hạ, công chúa Tây Sở gửi chiến thư để thách thức trí thông minh đại trù vĩ đại. Đến nay, 18 thành trì đã ra thi đấu. Nhưng nhân tài từ 18 thành trì bị đánh bại. 3 ngày nữa, họ sẽ đến kinh thành khiêu chiến. Công chúa Tây Sở thật kiêu ngạo. Lẽ nào đại chu ta không có ai sao? Bệ hạ, Tây Sở đã đánh bại ta liên tiếp. Rất kiêu ngạo. Nhưng lão thần có một người con trai tên Thiếu Bạch, khá tài năng, có thể gọi là tài năng nhất trên dưới triều đình, sẽ có thể đánh bại công chúa Tây Sở. Tốt, mời Trần Thiếu Bạch vào cung. Trần Thiếu Bạch bái kiến bệ hạ. Xin bệ hạ hãy yên tâm, con trai thần Thiếu Bạch luyện thư pháp từ năm 3 tuổi và đọc thơ từ năm 5 tuổi. Bé 7 tuổi làm quen tứ thư, ngũ kinh. Đến 8 tuổi đã thông thạo thơ văn. Vậy, giờ hắn 25 tuổi rồi, đã tự kiếm tiền nuôi sống Diệp mình Phong, chưa? sao lại gây chuyện nữa? Trần Đại Nhân, đừng hiểu lầm Ta ta. chỉ nghi ngờ sức mạnh của con trai ngươi. Ngươi là ai chứ? Ngươi nghi ngờ ta?
Ta là thượng thư hộ bộ của Đại Chu. Chức vụ ngang hàng cha ngươi. Nói một cách logic thì ngươi phải gọi ta là chú. Ngươi xúc phạm ta. Chú mày dù nhỏ tuổi, sao mày dám đối xử như vậy? Được rồi, đừng làm ồn. Không coi trẫm là gì sao? Xin lỗi bệ hạ. Bệ hạ. Công chúa Tây Sở cứ giao cho thần xử lý. Bệ hạ là đại thần xung phong đầu tiên. Thôi hai người không cần phải tranh cãi. Lần này Tây Sở đến một cách hùng hãn. Hai người đi cùng nhau. Ai thắng, trẫm sẽ được thưởng lớn. Thần tuân chỉ, truyền công chúa Tây Sở diện kiến. Công chúa Tây Sở bái kiến hoàng đế Đại Chu. Miễn lễ. Công chúa đến đây để cạnh tranh với Đại Chu ta. Không sai, là đến để thi đấu với Đại Chu. Ranh giới Đại Chu và Đại Sở có 3 thành trì ở biên giới. Xảy ra tranh chấp, mâu thuẫn liên miên. Đại Sở ta muốn tranh tài với người Đại Chu. Đấu 3 trận, ai thắng sẽ có được thành trì. Ta chỉ không biết người có dám không, thưa bệ hạ. Lấy thành trì ra cược. Đó là một canh bạc quá lớn. Sẽ ra sao nếu bị thua cược? Ái Khanh, Tây Sở có kế hoạch hay đấy. 3 thành trì này ban đầu thuộc về Đại Chu của ta. Tại sao phải đưa ra cá cược? Có vẻ như Đại Chu đang sợ hãi. Không sao, nếu không muốn đấu, từ giờ trở đi, 3 thành trì đó thuộc về ta. Nếu trẫm không muốn đưa nó thì sao? Vậy Đại Sở ta sẽ đích thân phái quân đi lấy. Như cô nói, miễn là ta thắng 3 cuộc thi này, thì 3 thành trì này sẽ thuộc về Đại Chu mãi mãi. Đúng rồi. Nhưng người không thể giành chiến thắng. 3 thành trì này phải thuộc về Đại Sở của ta. Cô tự tin vậy sao? Bệ hạ, vì người Sở muốn thấy thực lực Đại Chu của chúng ta. Tại sao không thi đấu, công chúa Tây Sở? Ngươi muốn thi đấu thế nào? Rất đơn giản, trận đấu đầu tiên này thiên về toán học hơn. Triệu Tư Hải. Đây có phải là người được biết đến là nhà toán học vĩ đại nổi tiếng trên thế giới? Triệu Tư Hải được cho là bất khả chiến bại, không bao giờ thua cuộc. Không sai, hắn là nhà toán học giỏi nhất thế giới, Triệu Tư Hải. Các người sẽ cử ai chiến đấu? Có người có thể tùy ý chọn thêm. Diệp Phong, Trần Thiếu Bạch, lần này tùy thuộc vào hai người. Bệ hạ hãy yên tâm, mọi việc phụ thuộc vào đại thần. Chủ đề của bổn công chúa rất đơn giản. Đó là tổng của 1 dấu cộng 2 dấu cộng 3 cộng lại thành 1000. Ai tính nhanh nhất sẽ thắng. Diệp Phong này thực sự không biết gì nên đã bỏ cuộc trước khi so tài. Có chuyện gì với Diệp Phong vậy? Không phải hắn nói là cứ để hắn sao? Tại sao đã bỏ cuộc rồi? Có vẻ như ta sẽ thắng trận đầu tiên. Ta trả lời, Diệp Phong, ngươi thực sự đã giải được. Tất nhiên rồi. Bệ hạ, đây chẳng qua là một bài toán cấp 1 của ta. Diệp Phong, đây là ngươi tự mình đưa ra đáp án. Làm sai là thua. Làm thế nào ngươi có đáp án trong một thời gian ngắn như vậy? Ngay cả ta cũng chỉ tính tới số 63. Diệp Phong, có phải ngươi chỉ đang làm màu? Một lũ ếch ngồi đáy giếng. Có gì mà khó? Đáp án cuối cùng 500.500. Không thể nào, ngươi không thể đếm nhanh như vậy. Có gì khó đâu, không thành vấn đề gì với ta. Vậy Diệp Phong, câu trả lời của ngươi là chính xác. Đại Chu ta đã thắng vòng này. Câu trả lời là đúng. Nhưng ngươi không thể đếm nhanh như vậy. Diệp Phong, nhất định là ngươi lừa gạt. Con trai của ta còn không tính ra được. Làm sao ngươi có thể nhanh hơn hắn được? Này Trần Đại Nhân, tại sao ngươi lại giúp đỡ người Tây Sở? Cái này. Đại thần lên tiếng vì công lý. Vì mọi người đều không phục. Vậy ta sẽ làm một bài toán khác. Nếu ai trả lời đúng, thì thắng vòng này. Diệp Phong, đừng bốc đồng. Bệ hạ hãy yên tâm. Họ không thể trả lời. Bệ hạ, thần muốn mượn giấy bút. Mắc giấy bút. Chủ đề của ta rất đơn giản. Tính tỷ số giữa trụ 6 và đường kính của hình tròn. Chúc quý vị có những số pi. Nếu thấy ai đếm nhiều và chính xác hơn sẽ thắng. Thế nào? Diệp Phong, bây giờ ngươi thua chắc rồi. Chỉ là số pi, không thể đánh bại ta được. Diệp Phong, ta không tin. Ngươi thậm chí có thể tính số pi nhanh như vậy. Lấy cho ta thêm 2 bản tính nữa.
Bệ hạ đã tính được 3 chữ số của số pi rồi. Chỉ có 3 thôi sao? Ta đã tính được 6 chữ số. Diệp Phong, ta không tin ngươi. Có thể tính toán chính xác hơn ta. Thế thì ngươi nên lắng nghe. Đừng bị dọa bởi câu trả lời của ta. 3,141592653589793. Chỉ là số pi. Đơn giản là không quá ít. Làm sao có thể được? Ngươi nghĩ thế nào về nó? Người tuổi ta đã biết tính rồi. Ngươi có muốn ta tiếp tục tính không? Điều đó hoàn toàn không thể. Làm thế nào ngươi tìm ra nó? Nói, ngươi là ai? Triệu Tư Hải, ngươi là một kẻ ngốc. Ngươi gọi mình là thần gì? Còn công chúa Tây Sở thì sao? Cuối cùng thì ngươi cũng bị thuyết phục mình thua lần này phải không? Chúng ta đã thua. Làm tốt lắm Diệp Phong. Thưa bệ hạ, đây là điều thần nên làm. Đừng tự mãn quá sớm. Đây chỉ là thử nghiệm đầu tiên. Còn 2 vòng nữa. Vậy tiếp tục. Đại chu ta không có nỗi sợ hãi nào. Công chúa Tây Sở, 3 cuộc thi đại chu đều giành chiến thắng. Theo như thỏa thuận, 3 thành trì thuộc về đại chu chúng ta. Công chúa điện hạ, cô không nuốt lời chứ? Ta, Đại Sở, đương nhiên sẽ không nuốt lời. 3 thành trì này sau này sẽ thuộc về đại chu các ngươi. Vậy thì cảm ơn công chúa điện hạ. Nếu tương lai, công chúa vẫn muốn cá cược, có thể đến bất cứ lúc nào. Ta sẽ theo cô đến cùng. Diệp Phong, ngươi đợi bổn công chúa đó. Đi thôi. Diệp Phong, lần này ngươi làm rất tốt. Ta rất hài lòng. Bệ hạ hài lòng là tốt rồi. Nhưng thưa bệ hạ, Ngươi đã hài lòng vậy. Có nên thưởng cho ta không? Vậy ngươi muốn ta thưởng cho người như thế nào? Bệ hạ, ta muốn đến chỗ Thục Phi. Bệ hạ, vậy ta không đi cũng được. ta muốn massage body cho bệ hạ một chút. Miễn là bệ hạ hạnh phúc, là ta vui rồi. Nói lời ngon ngọt, ta không thấy một lời nói thật nào từ miệng ngươi. Lời nói của ta, nó còn thật hơn cả vàng thật. Vậy thì tốt. Lần trước ta nhờ ngươi điều tra thâm hụt ngân khố triều đình. Nhớ làm nhanh nhé. Ta đã nhận được hàng tá bức thư của Yến Vương về chuyện này. Được, bệ hạ. Ta chắc chắn sẽ đẩy nhanh tiến độ. Nhưng bệ hạ, một mình ta kiểm tra thì quá chậm. Ta muốn tìm một người khác để giúp đỡ, hy vọng bệ hạ sẽ cho phép. Nhưng ta muốn giữ bí mật. Vâng, bệ hạ, ta biết rồi. Kịch ngắn review. Vậy ta xin Chúc cáo quý lui. vị có những phút giây thư giãn. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn like và đăng ký Diệp kênh Phong, để cập nhật sao các ngươi video bảo mới nhất. massage body cho ta mà? Có vẻ như bệ hạ thực sự thích Diệp Phong. Chà, có tin tốt. Tin tốt gì? Hôm nay còn đến bộ hộ, Gặp lại Triệu Tư Hải của Tây Sở và Diệp Phong. phát hiện ra hắn đang xem sổ sách Đại Chu. Có vẻ như Diệp Phong đã cấu kết với Tây Sở. Hắn định phản bội ta Đại Chu à? Cái gì? Có chuyện này sao? Còn có chắc là còn nhìn rõ, còn thấy rõ. Hoàn toàn chính xác. Được, nhanh, chúng ta vào cung. Diệp Phong, lần này, ngươi chết. Chắc rồi. Bệ hạ, có chuyện nghiêm trọng. Thần phát hiện Diệp Phong cấu kết với Tây Sở ám mưu đánh cắp bí mật nhà nước. Trần Nguyên Thanh, ngươi có biết ngươi đang nói cái gì không? Chấm đối xử với Diệp Phong không bạc. Sao hắn lại thông đồng với Tây Sở? Bệ hạ, Có bằng chứng. Thiếu Bạch đã tận mắt nhìn thấy. Diệp Phong và Triệu Tư Hải của Tây Sở. 2 người đang xem sổ sách ngân khố. Đây không phải thông đồng thì là gì? Có điều này sao? Lam Nguyệt, đưa Diệp Phong đến đây. Chấm muốn tự mình hỏi hắn. Bệ hạ, thần còn đang bận kiểm tra sổ sách. Lại để Lam Nguyệt đưa thần đến đây. Việc này là sao? Bệ hạ, người thấy hắn thực sự cấu kết với người Sở chưa? Họ Trần kia, lại là ngươi sao? Ngươi dựa vào đâu mà nói ta cấu kết với người Sở? Vậy thì ta sẽ để ngươi chết rõ ràng. Ta hỏi ngươi, là ngươi giao sổ sách ngân khố triều đình Đại Chu của ta cho người Sở sao? Vậy thì sao? Đấy, thưa bệ hạ, hắn đã thừa nhận. Diệp Phong giao sổ tài khoản ngân khố của Đại Chu cho người Sở. Từ góc nhìn của mọi người, đây rõ ràng là kẻ phản bội. Cái này, Diệp Phong, ngươi thực sự đã đưa sổ sách cho hắn ta. Ngươi làm ta thất vọng quá. Bệ hạ, Diệp Phong đã phản bội đất nước. Khẩn cầu bệ hạ hãy trị tội. Diệp Phong, Chờ đã. ai nói Triệu Tư Hải là người Sở?
Tư Hải, hãy đến và nói chuyện vui vẻ với Trần đại nhân của chúng ta. Bây giờ ta là gì đối với ngươi? Vâng, sư phụ. Trần đại nhân, Diệp Phong là sư phụ của Triệu Tư Hải ta. Trần Nguyên Thanh, ngươi có nghe rõ không? Bây giờ hắn là đệ tử của ta, hắn đã kiểm tra sổ sách với ta. Triệu Tư Hải, ngươi điên rồi. Ngươi tôn thờ hắn làm sư phụ. Ngươi thật điên rồ. Thầy ta là bất khả chiến bại trong lĩnh vực số học. Hôm qua còn dạy ta phương trình tuyến tính hai nghiệm, đã mang lại cho ta rất nhiều kiến thức. Tại sao ta không thể bái sư? Triệu Tư Hải, ngươi có phải là người lạc hậu? Phương trình tuyến tính hai nghiệm là gì? Ta chưa bao giờ nghe thấy. Còn nữa, ngay cả khi hắn nhận ngươi làm sư phụ, hắn vẫn đến từ Tây Sở. Mặc dù ta, Triệu Tư Hải, đến từ Tây Sở, Nhưng mẫu thân ta là người Đại Chu. bắt đầu hôm nay, ta, Triệu Tư Hải, không còn là người Tây Sở nữa, là người Đại Chu. Tốt, đệ tử ngoan, nói hay lắm. Chờ sư phụ về dạy công thức tính tổng của dãy số, để ngươi có thể tính được. Từ 1 cộng đến 1000 là bao nhiêu? Cảm ơn sư phụ Diệp Phong. Ngươi đã sử dụng yêu pháp gì? Không chỉ để Triệu Tư Hải tôn ngươi làm thầy, lại khiến hắn từ bỏ thân phận Tây Sở. Ngươi mới có yêu pháp. Sao ngươi dám xúc phạm sư phụ ta? Ta đấu với ngươi. Phụ thân, sao ngươi dám đánh ta? Này, dừng lại. Không ra thể thống gì. Bệ hạ, xin tha thứ. Đệ tử ngoan. Đánh hay lắm. Cảm ơn sư phụ. Trần Nguyên Thanh, vu khống Diệp Phong phản bội, đáng bị trừng phạt. Nhưng chấm nghĩ người không hề biết, đưa ra hình phạt nhẹ hơn. Phạt ngươi nửa năm lương bổng. Người biết tội chưa? Thần, Biết tội rồi. Triệu Tư Hải, vì ngươi tôn Diệp Phong làm thầy, sẵn sàng từ bỏ danh tính Tây Sở. Từ hôm nay, Ngươi là người Đại Chu. Từ giờ trở đi, người làm trợ lý của Thượng thư hộ bộ. hỗ trợ Diệp Phong. Cảm ơn bệ hạ. Được rồi, đi xuống đi. Diệp Phong ở lại. Thần, xin cáo lui. Lâm Nguyệt, Cởi trói. Lâm Nguyệt, ngươi cũng lui trước đi. Vâng, bệ hạ. Diệp Phong, ngươi làm thế nào mà Triệu Tư Hải nhận ngươi làm thầy? Bệ hạ, ngươi không còn tin ta nữa. Ta có thể nói gì chứ? Này, ta chỉ bực mình chút mà. Bệ hạ, ta đi đây. Này, Dừng lại. này, ta đã sai rồi. Ta đã sai, được chứ? Làm sao bệ hạ có thể sai được? Nếu nó sai, đó là lỗi của ta. Ta đã làm việc chăm chỉ để kiểm tra ngân khố. Nhưng bệ hạ lại không hề tin tưởng ta chút nào. Làm chức quan này chẳng có ý nghĩa gì mấy. Ta không làm nữa. Diệp Phong, với tư cách là vua của một quốc gia, ta xin lỗi ngươi. Ngươi có muốn gì khác không? Chỉ một lời xin lỗi là chưa đủ. Trừ khi bệ hạ hôn ta một cái. Điều này không được. Ngươi đổi yêu cầu khác đi. Vậy ta hôn bệ hạ thì sao? À, cái này cũng không được. Thế có khác gì nhau? Thật tiếc, Ban đầu, ta còn định cho bệ hạ biết tình hình ngân khố. ta đã tìm ra một chút manh mối. Nhưng giờ xem ra không cần nữa. Ngươi đã tìm ra manh mối về thâm hút ngân khố. Đúng vậy. Đáng tiếc bệ hạ tựa hồ không muốn nghe. Chỉ một lần này thôi đấy. Nữ hoàng đế đã hôn ta rồi. Ta đã hôn rồi. Bây giờ ngươi có thể nói cho ta sự thật chưa? Đó là, bệ hạ, vài ngày trước, ta đã nói với bệ hạ, muốn tìm một người trợ giúp để kiểm tra. Vậy người ngươi đang tìm chính là Triệu Tư Hải. Bệ hạ anh minh, chính là như vậy. Ta Triệu Tư Hải, học toán suốt đời. Hôm nay cũng chẳng khá hơn gì một chàng trai trẻ. Cái bản tính này còn có tác dụng gì? Diệp Phong, Ngươi làm gì ở đây? ngươi đến để chế giễu ta. Cút đi. Cả cuộc đời ta bại trong tay ngươi. Ngươi đừng cười nhạo ta. Triệu Tư Hải, ta không ở đây để cười nhạo ngươi. Thay vào đó ta ở đây để giúp ngươi. Giúp ta? Ngươi giúp ta thế nào? Ngươi có muốn biết ta làm thế nào?
Có thể cộng từ 1 đến 1000 không? Ngươi không muốn biết sao? Làm cách nào để tính số pi? Có. Ta rất muốn biết. Ta có thể dạy ngươi. Nhưng ta có điều kiện. Diệp Phong. Miễn là ngươi sẵn lòng dạy ta. Ta. Hóa ra là vậy. Chẳng trách Triệu Tư Hải lại muốn tôn ngươi làm thầy. Nhưng cũng nhờ Triệu Tư Hải, tài khoản ngân khố cuối cùng đã kiểm tra xong. Xin bệ hạ hãy xem. Bệ hạ, ngân khố có hơn 30 triệu lượng bạc. Những năm này đều bị Vương Anh thèm muốn. Bây giờ ngân khố là một cái vỏ rỗng. Vương Anh đáng chết. Chẳng trách mỗi lần tiêu tiền hắn đều từ chối. Thưa bệ hạ, bằng chứng giờ đã chắc chắn. Ta đề nghị thẩm vấn Vương Anh, ra lệnh khám xét nhà hắn. Phải để hắn ta phun ra tất cả số tiền hắn ta nuốt. Lam Nguyệt, đưa người đến thẩm vấn Vương Anh ngay lập tức. Thần tuân chỉ. Diệp Phong, bây giờ ngươi đến lục soát nhà họ Vương ngay lập tức. Hãy chắc chắn kiểm kê hết tài sản bổ sung ngân khố. Thần tuân chỉ. Trần đại nhân, cuối cùng ngài cũng đến. Cho ta ra đi. Ta không muốn ở đây chút nào. Vương đại nhân, sẽ cho ngươi ra ngoài ngay bây giờ. Trần đại nhân, cảm ơn. Vương đại nhân, đừng trách ta. Triệu Tư Hải, Diệp Phong đã phát hiện ra, ta sợ ngươi không kín mồm kín miệng. Ngươi phải chết. Chết đi. Quý vị đang xem trên kênh YouTube Bệ hạ, Lam Nguyệt, thế nào rồi? Vương Anh đã chết. Nếu thấy hay, Chết. hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn like và đăng ký kênh. Chết như thế nào? Cai ngục nói hắn đã treo cổ tự tử. Thần đã kiểm tra cổ của Vương Anh. Hóa ra hắn ta treo cổ tự tử mà bị giết chết. Mau, điều tra kỹ cho trẫm. Ai đã làm việc này? Vâng, bệ hạ. Bệ hạ. Bệ hạ. Không tìm thấy Vương Anh đâu. Và khi thần lục soát nhà hắn, chỉ tìm ra được 1 triệu lạng bạc. Có lẽ là số tiền còn lại bị lão già Vương Anh che giấu. Diệp Phong, Vương Anh đã chết. Vương Anh đã chết. Chẳng phải bằng chứng theo đó biến mất sao? Làm gì với số tiền còn lại? Rõ ràng có người cố tình che giấu vấn đề này. Chắc chắn phải có thế lực lớn hơn đằng sau Vương Anh. Bệ hạ, không hay rồi. Công chúa Tây Sở đột ngột xông vào. Nô tài không thể ngăn lại. Bệ hạ, đại chu các người thật hiếu khách đó. Công chúa Tây Sở, ngươi đã xâm phạm cung điện. Vậy trước tiên ta phải hỏi đại chu, tại sao lại giam cầm Triệu Tư Hải? Vô lý. Sao trẫm có thể giam cầm hắn? Diệp Phong, chính là ngươi. Bổn công chúa đã nhận được thông tin chính xác. Triệu Tư Hải bị ngươi bắt đi. Công chúa Tây Sở, cô nói không sai. Triệu Tư Hải của thực đã bị ta bắt đi. Nhưng hắn tự nguyện bái ta làm thầy và bệ hạ đã cho hắn một chức danh trợ lý thượng thư hộ bộ. Ngươi đang nói láo. Triệu Tư Hải là pháp sư của ta ở Tây Sở. Sao hắn lại nhận ngươi làm thầy? Bệ hạ, hãy để đệ tử của thần tự mình đến và giải thích. Được. Truyền Triệu Tư Hải vào điện. Bái kiến bệ hạ. Bệ hạ vạn tuế, vạn tuế. Triệu Tư Hải, ngươi đang làm gì vậy? Tại sao muốn bái lạy hoàng đế đại chu? Ấy, công chúa, ta thực sự xin lỗi. Bây giờ ta đã nhận. Diệp Phong hiện làm sư phụ rồi. Từ giờ trở đi, ta sẽ không bao giờ quay lại Tây Sở. Nhưng ta sẽ ở lại Đại Chu. Này, sao lại muốn tôn hắn làm thầy? Công chúa điện hạ, sư phụ ta biết quá nhiều. Hệ phương trình tuyến tính hài biến, hàm kết hợp hoán vị, công thức tính tổng dãy số học. Quá nhiều. Đây là thiên đường số học. Ta, Triệu Tư Hải, dù có chết cũng sẽ chết ở đây. Được lắm, Triệu Tư Hải. Vậy ngươi ở lại Đại Chu. Diệp Phong, ngươi chờ bổn công chúa đó. Bổn công chúa sẽ làm thịt ngươi. Diệp Phong chết tiệt. Bổn công chúa sẽ khiến người xin tha. Khi nào thì mặt trăng? Hỏi bầu trời. Công chúa điện hạ, uống rượu một mình có chán không? Diệp Phong, sao ngươi lại ở đây? Công chúa không muốn gặp ngươi. Công chúa điện hạ đừng giận. Ta ở đây để thảo luận công việc với cô. Bổn công chúa không liên quan gì đến ngươi. Vậy phải xem đã. Việc kinh doanh này có thể kiếm được rất nhiều tiền. Thật sao?
Xin công chúa hãy xem, đây là sản phẩm của ta làm ra với rượu và ly. Ta đại diện cho đại chu muốn dùng hai thứ này bàn với Tây Sở. Một số công việc kinh doanh. Không biết công chúa nghĩ sao? Cái này đẹp quá. Đây đúng là một bảo bối. Ta đồng ý việc kinh doanh này. Diệp Phong, ngươi muốn bán thế nào? Công chúa, vừa rồi còn không muốn kinh doanh việc này mà. Quý vị đang xem trên kênh YouTube. Bây giờ khác rồi. Review. Chúc quý vị có Ngươi những lại phút không giây muốn thư sao? giãn. Nếu Tất thấy nhiên hay, là hãy muốn ủng rồi. hộ kênh bằng cách Công chúa nhấn điện like hạ. và đăng ký kênh để Chai cập rượu nhật này. các video mới nhất. Cộng với một ly rượu thủy tinh. Nếu ta bán cho cô 3.000 lạng thì sao? 3.000 lượng quá rẻ. Đây đúng là chân bảo. Ngươi bán rẻ thế à? Chủ yếu là ta muốn kết giao với công chúa điện hạ. Giá chưa đến 1 lạng bạc. Bán 3.000 lượng, ta đã kiếm được bộn tiền rồi. Nào, hãy cạn ly, chúc mừng cho hợp tác lần này. Kẻ ám sát đến từ đâu? Thật to gan. Sao ngươi dám ám sát công chúa? Ta là thượng thư hộ bộ. Mắt chó của ngươi mù à? Giết bọn chúng. Công chúa, đừng đuổi nữa. Sát thủ đơn thuần. Chạy trốn là giỏi. Nào, uống tiếp. Nóng quá. Hơi nóng một chút. Diệp Phong, Ta có đẹp không? công chúa tất nhiên là xinh đẹp. Vậy ngươi còn chờ gì nữa? Công chúa? Không, không được đâu. Ta cho phép thì ngươi làm gì cũng được. Không thể chịu được nữa. Thiếu Bạch, thế nào rồi? Chà, thất bại rồi. Công chúa Tây Sở đó rất mạnh mẽ. Con là người duy nhất quay về. Chết tiệt, Diệp Phong này cứ làm hỏng chuyện của chúng ta. Ta muốn giết cả Diệp Phong và công chúa Sở Đinh Ngọc tối nay. Cái chết của chúng có thể khơi dậy cơn giận của Tây Sở. Ta không ngờ con lại kém cỏi như vậy. Có vậy cũng làm không xong. Chà, tuy con không giết được Diệp Phong và Sở Đinh Ngọc, nhưng con đã cho họ trúng xuân dược. Chỉ cần Diệp Phong quẹt thẻ Sở Đinh Ngọc, vậy kế hoạch của chúng ta có thể thành công. Nếu đã như vậy, vậy ngày mai hãy bắt kế hoạch này. Lần này ta xem ngươi, Diệp Phong, có chết hay không. Công chúa, ta sẽ chịu trách nhiệm với người. Vậy thì ngươi không chịu nổi đâu. Theo quy định của chúng ta, nếu không giết ngươi thì ngươi phải cưới ta. Nếu không thì, còn gì nữa, nếu không ta sẽ thiến ngươi. Tịch thu công cụ gây án của ngươi. Đừng mà, nó quá tàn nhẫn. Ngươi biết sợ chưa? Để xem ngươi có dám không nghe lời ta. Không dám. Công chúa. Làm vậy thì nàng lấy gì dùng? Dừng lại, công chúa đang ở trong. Trần Đại Nhân, vào sáng sớm thế này. Ngươi dám đột nhập vào phòng của ta. Công chúa điện hạ thứ tội. Bản quan nghe nói công chúa gặp thích khách, đặc biệt đem quân tới bảo vệ công chúa. Công chúa, cô ổn chứ? Bổn công chúa vẫn ổn. Ngươi có thể đi rồi. Công chúa vẫn ổn. Quý vị đang xem trên Chỉ kênh là Diệp YouTube Phong này thôi. kịch ngắn Sao review. hắn lại ở đây Chúc với quý công vị chúa có điện những hạ? phút giây thư giãn. Có vẻ Nếu như thấy hắn hay, đã ở hãy đây ủng cả hộ đêm kênh qua. bằng cách nhấn like và đăng ký kênh để cập nhật các video Công mới chúa nhất. điện hạ, hắn không có làm gì cô chứ? Trần Nguyên Thanh, ý ngươi là gì? Ta đã ở cùng với công chúa đêm qua, nhưng chúng ta chỉ đang thảo luận về thơ. Là ngươi, Trần Nguyên Thanh, là thượng thư bộ binh. Ngươi quản lý trật tự ở kinh thành như thế nào? Cách đây không lâu, bệ hạ đã bị thích khách. Lần này, công chúa lại bị thích khách ám sát. Ta nghĩ cái chức thượng thư bộ binh của ngươi không cần làm nữa. Ngươi, Diệp Phong, đừng ngậm máu phun người. Cha ta làm thượng thư bộ binh hơn 10 năm. không có công lao. Mà con, cũng có, khổ lao. Đó là ngươi. Đó là ngươi đêm qua. Ta làm gì? Đừng ngậm máu phun người. Trần Thiếu Bạch, nếu muốn mọi người không biết, trừ phi mình không làm. Đừng nghĩ ta không biết người. Ta hiểu rồi. Hiểu mọi thứ. Sát thủ bỏ trốn đêm qua chính là Trần Thiếu Bạch. Và hai sát thủ đã ám sát bệ hạ lần trước. Chắc chắn là do Trần Nguyên Thành sắp xếp. Diệp Phong, đừng ngậm máu phun người ở đây. Những gì ngươi nói,
cha con chúng ta không hiểu gì hết. Vì công chúa điện hạ vẫn bình an vô sự. Vậy chúng ta sẽ không làm phiền nữa. Đi. Bệ hạ, nghe nói người có việc tìm ta. Thế nào, ta không thể tìm ngươi sao? Tất nhiên là có thể. Bệ hạ có thể tìm ta bất cứ khi nào người muốn. Ta có thể tìm ngươi bất cứ lúc nào. Ta không nghĩ vậy. Như tối qua, Diệp Phong ngươi và công chúa Tây Sở có vẻ rất hợp nhau. Thưa bệ hạ, ta có thể giải thích vấn đề này. Muộn rồi, ta không muốn nghe. Lam Nguyệt, bắt hắn ta lại. Bệ hạ muốn làm gì vậy? Nguy hiểm lắm, bệ hạ bỏ xuống Ta đã. nghĩ ta phải đối xử tệ với người bằng chính đôi tay mình. Kẻo sau này ngươi sẽ ra ngoài gây rối. Bệ hạ, Đừng đùa giỡn vậy. ta đã làm điều này vì bệ hạ. Bệ hạ, xin bệ hạ hãy nghe lời giải thích đã. Bệ hạ không muốn lại có lỗi với ta nữa chứ? Được rồi, lần này ta sẽ nghe người giải thích. Người có lý do gì? Ta không bào chữa. Ta đối với bệ hạ một mực trung thành. Lý do ta tìm kiếm công chúa Tây Sở Không vì ai khác. mà vì bệ hạ. Mặc dù lần trước ta đã phát hiện ra vấn đề với ngân khố, nhưng Vương Anh đã chết. Tiền trong ngân khố cũng không còn. Quý vị đang xem trên kênh Với tư cách là đại thần kịch phụ ngắn trách việc review. này, Chúc quý đương vị nhiên, có những phút ta giây muốn thư chia giãn. sẻ lo lắng Nếu với thấy bệ hay, hạ. hãy Việc ủng này hộ có kênh liên bằng quan cách gì nhấn tới like việc và ngươi đăng đi ký tìm kênh công để chúa cập nhật đó? các video mới nhất. Lý do ta đi tìm công chúa Tây Sở, Đó là đàm phán kinh doanh với họ. người Tây Sở yêu ngọc đẹp, ta đã tự làm rượu và ly rượu thủy tinh để bán cho họ. Miễn là thỏa thuận thành công, đại chu của ta có thể kiếm được vài triệu lượng lợi nhuận mỗi năm. Vài triệu lượng? Đúng vậy bệ hạ đang lo lắng việc này. Không ngờ bệ hạ vẫn nghĩ oan cho ta. À, Diệp Phong, ta không hiểu lầm ngươi. Ta chỉ đùa thôi ngươi mà. Bệ hạ, ta không sợ chết. nhưng ta sợ bệ hạ sẽ hiểu lầm ta. Bệ hạ không biết, mỗi lần bệ hạ hiểu lầm ta, nó như bị dao đâm vào tim ta. Đau lắm. Diệp Phong, ta đã sai rồi. Ta sẽ không bao giờ hiểu lầm ngươi nữa. Từ bây giờ ta sẽ tin tưởng ngươi, được chứ? Bệ hạ. Ta tin tưởng bệ hạ. Chỉ cần bệ hạ vui vẻ, ta cũng hạnh phúc. Xong rồi. Bệ hạ có vẻ rất cảm động. Đúng rồi, bệ hạ. Ta còn phát hiện ra một bí mật. Bí mật gì? Bệ hạ còn nhớ tên sát thủ đã ám sát bệ hạ ngày đó không? Tất nhiên là ta nhớ. Bệ hạ, Khi ta đang thảo luận với công chúa Tây Sở tối qua, thì gặp hai sát thủ. Một người chết, một người trốn thoát. ta phát hiện ra kẻ sát nhân trốn thoát chính là Trần Thiếu Bạch. Và cũng giống như hai tên sát thủ đã ám sát bệ hạ, cũng Hạ Xuân Dược. Vì thế ta có thể chắc chắn, Những sát thủ này chắc chắn có liên quan đến Trần gia. không thể ngờ. Và không chỉ có hai sát thủ đó. Ta nghi ngờ, cái chết của Vương Anh cũng liên quan đến Trần Nguyên Thanh. Chỉ là ta chưa tìm được bằng chứng. Đợi đã. Ngươi vừa nói, kẻ ám sát đã ám sát ngươi và công chúa Tây Sở đêm qua. Hạ Xuân Dược. Vậy thì ngươi và công chúa Tây Sở đã làm gì rồi? Thưa bệ hạ, ta có thể giải thích vấn đề này. Lúc đó ta cũng bất lực. Xin bệ hạ đừng giận. Chuyện này không thể trách ta được. Diệp Phong, đừng lo. Ta không giận. Ta nhớ đến thì hỏi thôi. Bệ hạ thực sự rất tử tế với ta. Nhưng bệ hạ không phải nói không tức giận sao? Ta không tức giận. Bệ hạ, người đang làm gì với chiếc kéo vậy? Ta nghĩ tốt hơn hết là nên thiến người đi, Lam Nguyệt. Bệ hạ, Không thể được. điều này liên quan đến hạnh phúc tương lai của chúng ta. Ta tin rằng ta có thể hạnh phúc nếu ta cắt nó. Này, Diệp Phong, đừng có chạy. Thiếu Quý Bạch, vị đang xem trên kênh Người có chắc YouTube chắn Diệp Phong kịch và ngắn công chúa review. đó đã trúng Chúc Xuân quý Dược vị không? có những phút giây thư giãn. Còn chắc chắn. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh Còn bằng đã cách rất nhấn rất like nhiều. và đăng ký kênh để cập Họ nhật đã các bị video đánh mới Xuân nhất. Dược. Lạ nhỉ? Nếu Diệp Phong làm ông ấy Sở Đinh Ngọc, Sở Đinh Ngọc nhất định sẽ không buông tha. Làm sao có thể nói thay Diệp Phong được? còn không biết. Và Diệp Phong này thực sự kỳ lạ. Có vẻ như hắn rất giỏi yêu pháp. Quên đi. Dù sao thì số bạc đã được gửi tới Yến Vương. Yến Vương sẽ sớm tiến quân đánh vào kinh đô. Lúc đó,
Diệp Phong này nhất định phải sống không được chết không xong. Cha có một kế hoạch. Có thể làm kinh thành hỗn loạn. Bệ hạ, bây giờ là lúc giáp hạt. Tình trạng thiếu lương thực xảy ra, giá thực phẩm tăng vọt. Bây giờ nó đã tăng lên 50 quan tiền một cân gạo. Giá gạo ngày thường chưa đến chục quan tiền. Bây giờ nó đã tăng lên gấp 5 lần. Chắc hẳn những người buôn ngũ cốc đã tăng giá. Bây giờ chỉ có thể mở kho để đưa thực phẩm vào. Lâm thừa tướng, Cố thần, truyền chỉ của trẫm, mở kho để xuất ngũ cốc, giảm giá gạo. bệ hạ anh minh. Chỉ có điều, kho dự trữ ở kinh thành đã hết gạo. Cái gì? Kho dự trữ không có gạo. Tại sao không ai nói với trẫm? Bệ hạ, bộ hộ triều đình chịu trách nhiệm về vấn đề lương thực. Vấn đề này nên hỏi Diệp Phong. Này, Trần Nguyên Thanh, lại là ngươi luôn chĩa mũi về ta. Diệp Phong, ngươi nói vậy là có ý gì? Kho dự trữ lương do ngươi quản lý, ngươi không chịu trách nhiệm. Thì ai chịu trách nhiệm? Bẩm bệ hạ, thần cho rằng chuyện này Diệp Phong phải chịu trách nhiệm. Đó là lỗi của Vương Anh. Không liên quan gì tới Diệp Phong. Chúng ai khanh hãy suy nghĩ lại. Vợ ta là nhất mà. Dù có bán rượu, kiếm được chút tiền, nhưng giá lương thực bây giờ cao quá, chắc chắn không thể đủ được. Nhìn ta có thể dùng chút thủ thuật. Lùa gà mang thực phẩm đến. Bệ hạ, không cần làm phiền các đại thần. Hãy giao việc này cho thần giải quyết. Thần đảm bảo tất cả người dân kinh thành có đủ ăn. Các vị đồng nghiệp, mọi người đều có thể nghe rõ. Diệp Phong nói chuyện này giao cho hắn. Diệp Phong, ta muốn xem, người có thể làm gì để giải quyết cuộc khủng hoảng lương thực này, khi người dân kinh thành hoảng loạn. Đó là ngày Yến Vương giấy binh. Diệp Phong, ngươi phải suy nghĩ cẩn thận. Kinh thành có gần 1 triệu người, tiêu thụ gần 1 triệu cân thực phẩm hàng ngày. Bệ hạ hãy yên tâm, đại thần nói được thì sẽ làm được. Xin bệ hạ hãy tin thần. Tốt, Diệp Phong. Chấm tin ngươi. Diệp Phong sẽ hoàn toàn chịu trách nhiệm về cuộc khủng hoảng lương thực này. Toàn bộ tiền ngân khố sẽ được giao cho ngươi, không được để người dân đói. Thần, lĩnh chỉ. Đệ tử, thế nào rồi? Đã tìm ra chưa, sư phụ? Trong thời gian này, bằng cách bán rượu nho và ly thủy tinh, Dự trữ ngân khố triều đình đạt hơn 1,7 triệu lượng. Loại trừ mọi chi phí, lượng bạc chúng ta có thể lấy ra khoảng 800.000 lạng bạc. nếu đem tất cả đi mua thực phẩm giá cao. Nhiều nhất người dân kinh thành chỉ đủ ăn trong nửa tháng. Nếu đã như vậy, Triệu Tư Hải, ngươi tìm cách đẩy giá lương thực lên, ta không quan tâm dùng cách gì. Hãy cử người đi tăng giá lương thực. Sư phụ, người đang đùa ta à? Bây giờ giá gạo đã tăng lên 50 quan tiền một cân. Vẫn tăng tiếp. Đúng vậy, 50 quan tiền vẫn là quá thấp. Tiếp tục tăng. 70, 80, 100 quan tiền đều được. Nâng lên càng cao càng tốt. 100 quan tiền. Đó còn phải là thực phẩm sao? Ngươi chỉ cần làm điều đó, không cần biết nhiều. Diệp Phong hoàn toàn không nắm bắt được giá ngũ cốc. Giá thực phẩm hiện nay đã tăng lên 60 quan tiền một cân. Cha biết lần này Diệp Phong tuyệt đối không có lựa chọn nào khác. Thiếu Bạch, Người đi các nơi, nhanh chuyển lương thực về kinh thành nhé. lần này, cha tin rằng chúng ta sẽ kiếm được rất nhiều tiền. Vâng, cha, con cảm thấy giá thực phẩm sẽ lại tăng. Tăng lên, tăng lên. Càng cao càng tốt. Diệp Phong, ngươi chờ lão phu. Lần này lão phu nhất định sẽ cho người chết không có chỗ chôn. Bệ hạ, không hay rồi. Giá thực phẩm ở kinh thành đang tăng vọt, bây giờ đã lên 70. Cái gì? Chuyện này ta chưa giao cho Diệp Phong sao? Vì sao giá vẫn tăng? Thưa bệ hạ, thần nghe nói lý do tại sao giá thực phẩm tăng nhanh như vậy. Chính Diệp Phong là người xúi giục. Diệp Phong làm. Không đời nào. Có thể có người vu khống hắn ta. Bệ hạ, thần cũng không muốn tin điều đó. Nhưng khi thần đến bộ hộ, nghe được cuộc trò chuyện giữa Diệp Phong và Triệu Tư Hải. Sư phụ, Giá lương thực đã tăng lên 70, có nên tiếp tục tăng nữa không? cứ tiếp tục. Trước tiên hãy nâng giá lên 100. Cái gì? Diệp Phong lại nói muốn nâng giá lương thực lên 100. Hoàn toàn đúng. Bệ hạ, bây giờ có muốn thần bắt Diệp Phong không? Không. Cứ để hắn làm. Ta tin hắn. Bệ hạ, người tin tưởng Diệp Phong như vậy sao?
Ta đã hiểu lầm hắn nhiều lần. Lần này ta chọn tin hắn. Xem ra bệ hạ thực sự yêu Diệp Phong. Bệ hạ, thần muốn luận tội Diệp Phong. Bệ hạ yêu cầu Diệp Phong chịu trách nhiệm về giá ngũ cốc ở kinh đô, nhưng Diệp Phong không quan tâm. Kết quả là giá ngũ cốc ở kinh thành tăng vọt lên 120 quan tiền một cân. Người dân thật khốn khổ. Cho nên thần muốn thỉnh cầu bệ hạ giết Diệp Phong, xoa dịu cơn giận của người dân kinh thành. Diệp Phong, trẫm tin rằng ngươi nhất định có lý do riêng để làm vậy. Ngươi có thể nói cho trẫm biết không? Lần này, bệ hạ đã không nghi ngờ ta. Có vẻ như bây giờ bệ hạ rất tin tưởng ta. Nếu đã như vậy, Ta không thể làm bệ hạ thất vọng. bệ hạ anh minh, cảm ơn đã tin tưởng thần. Thần thực sự có lý do. Diệp Phong, không quan tâm ngươi có lý do gì. Sự thật giá thực phẩm tăng vọt là do ngươi. Ai nói ta phải che đậy? Các vị đại nhân, Để ta nói đã. lần này giá lương thực ở kinh thành là 120 quan tiền. Là do ta làm. Cuối cùng đã thừa nhận. Ngươi để giá thực phẩm ở kinh thành tăng cao, đã phản bội lòng tin của bệ hạ. Tội đáng chết. Diệp Phong, 120 quan tiền một cân. Ngươi thật ác độc. Bây giờ người dân ở kinh thành gần như hết lương thực. Có lý do để Quý ta vị tăng đang giá xem thực trên phẩm. kênh YouTube Kịch ngắn review. Chúc Các quý vị vị đại có nhân, những phút giây thư giãn. hôm Nếu nay thấy giá hay, thực phẩm hãy ở kinh ủng hộ thành kênh là bằng cách 120 nhấn quan like và tiền. đăng ký kênh để Người cập từ nhật nơi các video khác mới sẽ nhất. mang thực phẩm đến. Bởi các thương nhân ngũ cốc ở kinh thành. Ngũ cốc từ khắp mọi miền đất nước sẽ được vận chuyển liên tục về kinh thành. Bởi vì nó có thể được bán đắt hơn ở đây. Chính xác. Kinh thành chắc hẳn đã tích trữ rất nhiều lương thực rồi. Khi cùng vượt quá cầu, khi đó, giá thực phẩm sẽ giảm xuống. Còn 10 quan tiền một cân. Các vị có nghĩ vậy không? Giá thực phẩm giảm, những người khác chỉ có thể làm theo và hạ giá. Nếu không, lương thực của họ sẽ không bán được. Bệ hạ anh minh. Chính là vậy. Như vậy, khủng hoảng lương thực ở kinh thành sẽ sớm được giải quyết. Triệu Tư Hải, có đệ tử, hãy giảm giá thực phẩm ngay bây giờ. Lần này giảm xuống, thấp nhất có thể. Vâng, sư phụ. Bệ hạ, các vị đại nhân, chúng ta cùng đợi xem. Có lẽ giá thực phẩm sẽ sớm giảm. Diệp Phong, dù ngươi có dùng thủ đoạn để các thương gia từ khắp nơi vận chuyển ngũ cốc về kinh thành, họ cũng có thể chọn không bán, hoặc vận chuyển thực phẩm trở lại. Khi đó người dân kinh thành sẽ phải chịu thiệt thòi. Trần Nguyên Thanh, ngươi cho rằng ta không nghĩ tới chuyện này sao? Ta đã liên lạc với công chúa Tây Sở rồi. Dùng 2 triệu lượng bạc trong ngân khố mua gạo từ Tây Sở. Ngay cả khi chúng không bán cũng không thành vấn đề. Phần lương thực từ Tây Sở này đủ để dân ta sống sót sau vụ thu hoạch mùa thu. Đợi đến vụ thu hoạch, người dân không cần lo chuyện ăn uống. Về phần ngũ cốc của những người buôn đó, nó sẽ mục nát trong kho thôi. Họ có thể kiếm được chút nếu bán ngay bây giờ. Nếu họ không bán, họ sẽ chết. Cái gì? Người đã liên hệ với Tây Sở? Không, ta không tin. Bệ hạ, công chúa Tây Sở lúc này đang ở ngoài cung điện. Bệ hạ có thể mời công chúa Tây Sở vào triều. Truyền công chúa Tây Sở vào điện. Công chúa Tây Sở, Diệp Phong có mua lương thực của Tây Sở không? Không sai, Diệp Phong có mua lương thực của ta. Mua đủ lương thực cho người dân kinh thành trong 2 tháng. Nó sẽ được giao trong 3 ngày. Các vị đại nhân, bây giờ còn ai không tin? Sư phụ, Ta đã làm theo chỉ đạo. giảm giá lương thực xuống. Giá thực phẩm đã xuống 10 quan tiền. Mọi người đang khen ngợi và tung hô ngươi. Sư phụ, tất cả điều này là do bệ hạ anh minh. Mọi người nên khen ngợi vì bệ hạ đã làm việc đó. Giảm giá lương thực là điều nên làm. Không giống một số người, lợi dụng giá lương thực tăng cao, tích trữ lương thực để kiếm bộn tiền. Ta còn sợ, một số người sẽ vì việc này mà phải trả giá đắt. Chà, Không sao chứ? Trần Đại Nhân, da thô, thịt dày, Chắc sẽ không vấn đề gì. có lẽ Quý đang vị rất tức xem giận. trên kênh YouTube Kịch ngắn review. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Diệp Phong, Nếu thấy hay, chúng ta hãy mâu ủng hộ thuẫn kênh với bằng ngươi. cách nhấn like và đăng ký kênh để cập nhật các video mới nhất. tại sao lần này bệ hạ lại tin tưởng ta vậy? Ta tưởng bệ hạ sẽ cử người đến bắt ta. Thế nào, ta không thể tin người sao? Ta phải cử người đến bắt người sao? Bệ hạ, Ta rất vui. cuối cùng thì bệ hạ đã có thể tin tưởng ta. Ta không có gì, chỉ biết lấy thân báo đáp. Nhưng ngân khố đã tiêu hết tiền. Lần này mọi chuyện đã kết thúc. Chỉ cần người dân đủ ăn. Bệ hạ, Có một tin tốt nữa. tiền từ ngân khố không hề tiêu một đồng nào.
Cái gì? Vậy Tây Sở thì sao? Là ta và công chúa Tây Sở đã lừa dối Trần Nguyên Thanh. Vì từ lâu ta đã biết nhà họ Trần ở Kinh Thành làm gì. Chính Trần Nguyên Thanh và đồng bọn đứng sau việc này. Vì vậy, ta đã lập một kế hoạch. Làm tốt lắm Diệp Phong. Cho ta biết ngươi muốn phần thưởng gì. Ta có thể làm ngươi hài lòng. Bệ hạ, ta muốn gì cũng được sao? Đương nhiên. Ta là hoàng đế. Tất nhiên là phải giữ lời. Bệ hạ, ta chợt trở nên thơ mộng. Muốn làm một bài thơ. Nói. Kìa những kẻ mũ cao áo rộng, ngọn bút son thác sống ở tay. Đô la găm một túi đầy. Đêm tăng lương thực, ngày tỉnh bơ. Đớp cho lắm oan thù càng lắm, trăm loài ma một đấm chung quanh, nghìn vàng không đổi được mình, xe sang, Bài thơ hay, biệt phủ, tên bài tan thơ này tành là còn gì? đâu. Tế thập lũ quan tham. Tế thập lũ quan tham. Tên hay. Diệp Phong, ta nghĩ, ngươi là món quà tuyệt vời nhất mà trời đã tặng cho ta. Gặp được bệ hạ cũng là duyên phận ta đã vun trồng cả đời. Bệ hạ, đã muộn rồi. Ta muốn được phục vụ bệ hạ. Chấm chuẩn tấu. Bệ hạ, bây giờ, ta muốn ở trên. Chà, đại sự không hay rồi. Diệp Phong chưa bao giờ đến Tây Sở để mua ngũ cốc. Hắn ta đã hợp lực với công chúa Tây Sở đó. Để lừa chúng ta. Cái gì? Diệp Phong chết tiệt. Chà, những người buôn ngũ cốc đó, nghe nói một lượng lớn ngũ cốc được đưa đến từ Tây Sở đến. Từng người một sợ thức ăn sẽ rơi vào tay mình. Bắt đầu giảm giá điên cuồng. Mỗi cân ngũ cốc, giờ thậm chí giảm xuống còn 5 hoặc 6 quan tiền. Người dân kinh thành đã mua đủ lương thực rồi. Chúng ta không thể bán được nữa. Có lẽ lần này chúng ta đã thua. Quý vị đang xem trên Mất kênh trắng 7 đến YouTube 800.000 Kịch lượng. Bản Review. Chúc quý vị có những phút Diệp giây Phong thư chết giãn. tiệt. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn Tránh like xa và lão đăng ký phu kênh gia. để cập nhật các video mới nhất. Ngay cả khi ta, Trần Nguyên Thanh, không thể đối phó với người. Yến Vương sẽ đến kinh thành trong thời gian tới. Khi đó, Yến Vương gia chắc chắn sẽ giết người. Khởi bẩm bệ hạ. Yến Vương gia cầu kiến. Yến Vương tham kiến bệ hạ. Yến Vương không ở phía Bắc để đề phòng quân Khiết Đan, vội trở về kinh làm gì? Là vậy, bản Vương về kinh thành lần này vì có chuyện quan trọng cần bàn bạc với bệ hạ. Người Khiết Đan huy động binh mã. Kế hoạch phái 300.000 quân tấn công Đại Chu. Bản Vương đã đi thuyết phục. Họ hứa sẽ không tiến quân, chuyển sang đấu võ. Nếu ta thắng, họ sẽ không xuất binh nữa. Nếu người Khiết Đan giành được chiến thắng trước chúng ta, họ muốn được bồi thường 5 triệu lượng bạc, 10 triệu cân ngũ cốc, 200.000 cân chè, 100.000 cân muối ăn, 5 triệu lạng bạc, 10 triệu cân ngũ cốc. Yến Vương, ngươi đồng ý sao? Bản Vương cũng bất lực. Nếu người Khiết Đan phái 300.000 quân tấn công Đại Chu, tổn thất sẽ lớn hơn. Tất nhiên, Nếu Đại Chu thắng cuộc thi, rồi mọi chuyện sẽ dễ dàng. Bệ hạ, Yến Vương gia nói rất đúng. Quân đội của ta không mạnh bằng quân Khiết Đan. Đừng bao giờ khơi mào chiến tranh. Xin bệ hạ hãy suy nghĩ kỹ. nếu chúng ta thắng người Khiết Đan, Chúng ta vẫn còn hy vọng. Chấm đồng ý. Truyền sứ thần Khiết Đan vào điện. Các người Đại Chu hãy nghe đây. Ta là hoàng tử Khiết Đan, Sang Côn. hắn là chiến binh Khiết Đan số 1. Bây giờ ta thách thức các ngươi. Ai không tin và ai không sợ chết thì lên. Bệ hạ, thần đã nghe nói về người này. Được biết, người này là chiến binh đứng đầu Khiết Đan, sức mạnh như một con bò Rất đực. dũng mãnh. Không sai, đó là ta. Chúng Ái Khanh, ai trong số các người sẵn sàng ra thi đấu? Thần sẵn sàng thách đấu Sang Côn. Tốt, Chu Bằng. Nếu ngươi có thể đánh bại Sang Côn, chấm phong ngươi làm đại tướng quân. Cảm ơn bệ hạ. Đến đây. Chấp trước 3 chiêu, không biết trời cao. Đây chính là tướng quân của Đại Chu sao? Sao yếu thế? Còn ai sẵn sàng thách thức Sang Côn? Nếu ai đánh thắng Sang Côn,
Chấm thưởng 10.000 vàng. Bệ hạ, Mạc tướng sẵn sàng đi dự đám tang. Tốt. Hoàng Bôn tướng quân. Cẩn thận, cảm ơn bệ hạ. Sang Côn, Lên đi. còn ai không sợ chết? Sang Côn này mạnh mẽ quá. Không có cách nào để giành chiến thắng. Bệ hạ, bản vương xem ngươi có thể làm gì. Có tiền bơm vào, sức mạnh của bản vương đã mạnh trở lại, và người khiết đan không được cam chịu việc không nhận được tiền, sẽ phái quân tấn công Đại Chu. Một mũi tên trúng hai con chim. Trên kênh YouTube kịch ngắn review. Có ai thách thức ta nữa không? Nếu không, Đại Chu hãy chuẩn bị tiền và lương thực đi. Để cập nhật các video mới. Ai bảo không còn ai? Có ta. Diệp Phong, đừng làm bừa. Ngươi là người của trẫm. Chưa đến lượt người thi đấu. Bệ hạ, thần đối với Đại Chu, một lòng trung thành, làm sao có thể để người khiết đan bắt nạt bệ hạ? Diệp Phong, ta ngẩng cao đầu mỉm cười nhìn bầu trời, giữ vững tự tôn dân tộc Đại Chu. Chỉ là một Sang Côn, đâu có gì. Có vẻ như thực sự Đại Chu các người không còn ai. Một kẻ yếu đuối như vậy, ta có thể nghiền nát hắn chỉ bằng một tay. Đại Chu của ta uy chấn thế giới. Hào kiệt khắp nơi, bất cứ ai phạm tội đều không tha thứ. Không tin được, ngươi lại dùng thứ này để chống lại ta. Ta là chiến binh hàng đầu khiết đan. Ta đang đứng đây, chấp người 3 chiêu, không người khác nói ta bắt nạt ngươi. Không cần 3 chiêu. Một là đổ. Ngươi chết đi. Cú bắn đầu tiên đã bị lệch. Không có lần thứ hai. Bệ hạ, thần dùng 2 chiêu giết Sang Côn. Xin bệ hạ thứ tội. Chết, chết rồi. Cái gì? Sang Côn sẽ không chết. Yêu quái, ngươi không phải người, ngươi là yêu Ai quái. là yêu quái? Cả nhà ngươi mới là yêu quái. Bệ hạ, Diệp Phong nhất định là yêu quái. Hắn ta đã sử dụng yêu thuật, xin bệ hạ hãy xử tử con yêu quái này. Bệ hạ, Sang Côn là hoàng tử khiết đan. Diệp Phong đã giết Sang Côn bằng yêu pháp. Người khiết đan sẽ không bỏ qua chuyện này. Khẩn cầu bệ hạ hãy giết Diệp Phong. Cái này không phải là yêu quái, là vũ khí ma thuật. Báu vật này là do Ngọc Hoàng ban tặng cho ta. Vũ khí thần kỳ bảo vệ quê hương và đất nước của bệ hạ. Tên là Kiều Thiên Sấm Sét Súng. Khẩu súng này có sức mạnh của sấm sét, giết những kẻ không trung thành với bệ hạ. Trần Nguyên Thanh, Trần Thiếu Bạch, có lẽ nào ngươi cũng muốn thử thứ này của ta? Diệp Phong, ta là thượng thư bộ binh. Ngươi không thể giết ta. Trông ngươi có vẻ sợ hãi. Thượng thư bộ binh thì sao? Không trung thành sẽ bị giết. Không phụ sự mong đợi của bệ hạ. Ta đã chiến thắng sự khinh thường này. Tốt, làm rất tốt. Yến Vương, bây giờ ngươi có thể nói gì nữa? Bẩm bệ hạ, bản vương thực sự không nghĩ Trong triều đại của ta có những tài năng như vậy. Diệp Phong, ngươi thực sự rất giỏi. Bản vương nhớ ngươi rồi. Cảm ơn Yến Vương đã có lời khen. Trung thành với bệ hạ. Nó phải như vậy. Diệp Phong, Cửu Thiên Sấm Sét Súng này thật mạnh mẽ. Nó được Ngọc Hoàng trao cho người ư? Tất nhiên là không, thưa bệ hạ. Trên thế giới này không có yêu quái. Không có vị thần nào. Thứ này thực ra được gọi là súng hỏa mai. Và bệ hạ, ta đã chuẩn bị một bất ngờ cho người. Có bất ngờ gì vậy? Ngày hôm nay, ta đã lập công lớn. Bệ hạ có thể thưởng cho ta được không? Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn like và đăng Chỉ ký biết kênh đòi hỏi. để cập nhật các video mới nhất. Lão bà này lại hôn ta lần nữa. Có khi tối nay lại. Diệp Phong. Diệp Phong, lại đây nào. Diệp Phong, ngươi chưa nói cho ta biết điều ngạc nhiên của ngươi là gì. Bệ hạ, 2 khẩu súng này thực ra là một cặp đôi. Đây là súng nam, đây là súng nữ. Bệ hạ muốn cái nào? Ngươi nghĩ sao? Vương gia, Diệp Phong này quá đáng ghét. Chúng ta phải tìm cách loại bỏ hắn. Vâng, thưa vương gia, nếu không có Diệp Phong này,
Bây giờ kinh thành đã hỗn loạn. Một khi người giấy binh sẽ có phản ứng áp đảo. Nhưng bây giờ, tất cả là do Diệp Phong. Diệp Phong này, có điều gì đó đặc biệt là Cửu Thiên lôi súng hôm nay. Nếu bản vương có được thứ đó, ngày bản vương tự xưng là hoàng đế không còn xa. Vương gia, ngài đang cố gắng thu phục Diệp Phong phải không? Nhưng Diệp Phong một mực trung thành với bệ hạ. Bản vương không tin, trên đời có người trung thành như vậy. Tiền tài, mỹ nữ là tất cả. Miễn là hắn muốn, bản vương sẽ cho mọi thứ. Ngữ Yên. Tham kiến vương gia. Ngữ Yên à, bản vương đã đào tạo ngươi trong 18 năm. Đã đến lúc phục vụ bản vương. Quyến rũ Diệp Phong, đó là mục tiêu của ngươi. Làm mọi thứ có thể để đến gần và quyến rũ hắn. Để cho hắn ta là người của bản vương. Vương gia yên tâm, nô gia sẽ để Diệp Phong nghe lời nô gia. Vương gia, Xin lỗi vì đã đến muộn. Diệp Phong, ngươi thật to gan. Ngươi dám đến muộn. Vương gia, hôm nay mời ta ăn tối. Sao vẫn có tiếng gà bay, chó sủa? Này Diệp Phong, Đừng quá kiêu ngạo. Đây là Yến Vương Phủ. Ồ, hóa ra là ngươi. Bảo sao lại có tiếng chó ở Yến Vương Phủ? Vương gia, Diệp Phong nói chuyện thô lỗ. Xin hãy vả vào miệng hắn. Vương gia, ta không thích chó sủa. Vương gia, tại sao vậy? Diệp Phong lại là khách quý của bản vương. Đừng nói hắn đến muộn, chỉ trễ có 2 tiếng thôi. Bản vương sẵn sàng đợi. Diệp đại nhân, xin mời. Vương gia lịch sự quá. Không có gì. Quý vị Diệp đang đại xem nhân kênh còn trẻ Review vậy Tools, mà đã giữ kịch chức ngắn thượng thư review. hộ bộ Chúc quý vị có và những đã phút có giây đóng thư góp giãn. to lớn cho Nếu triều thấy đình. hay, hãy ủng hộ kênh bằng Còn cách trẻ, nhấn like tương và lai đăng đầy ký hứa kênh hẹn. để cập nhật các Vương video gia, mới nhất. có điều gì xin cứ nói. Diệp đại nhân, cứ từ từ. Hãy thưởng thức một điệu múa trước. Hãy thư giãn đi. Ngữ Yên ra mắt các vị đại nhân. Diệp đại nhân, đây là Ngữ Yên, con gái của bản vương. Ngữ Yên, còn không rót rượu cho Diệp đại nhân. Diệp đại nhân, mời uống rượu. Diệp đại nhân, bản vương đánh giá cao người rất nhiều, không biết Diệp đại nhân có nghe được lời nào không? Yến Vương, xin hãy nói. Có câu, chim khôn chọn cành mà đậu. Bướm khôn, bướm đậu lên đầu con chim. Bản vương có tham vọng lớn. Thật đáng tiếc là bản vương chưa để lộ ra ngoài. Nếu bản vương có người trợ giúp, sự nghiệp vĩ đại của bản vương sẽ được hoàn thành. Vương gia. Nếu Diệp đại nhân sẵn lòng giúp bản vương đạt được những điều vĩ đại, sự giàu có này, mỹ nhân, đó là của ngươi, cho đến ngày bản vương lên ngôi. Bản vương phong ngươi làm thừa tướng, dưới 1 người trên vạn người. Không biết Diệp đại nhân nghĩ sao? Vương gia, những điều kiện ngài đưa ra thật hấp dẫn. Nhưng ta không phải loại người đó. Có câu, ngàn búa đục núi sâu. Ngọn lửa cháy như nhàn rỗi, không sợ bị đập tan từng mảnh, để vẫn hồn nhiên trong thế giới này. Diệp đại nhân, ngươi nên nghĩ về nó. Bản vương thật lòng. Nếu ngươi nói không. Này vương gia, nhìn xem đây là cái gì? Cửu Thiên sấm sét súng. Vương gia, ta có thể đi chưa? Diệp đại nhân, xin cứ tự nhiên. Hãy bước đi với nụ cười rạng rỡ, làm sao ta có thể không trung thành? Diệp đại nhân, xin đợi chút. Ngữ Yên cô nương, có chuyện gì vậy? Diệp đại nhân, Ngữ Yên có chuyện quan trọng muốn nói với ngài. Đây không phải là nơi để nói chuyện. Được, vậy đi cùng ta. Đến phủ ta rồi nói. Được.
Ngữ Yên cô nương, Có điều không thể nói ở Yến Vương phủ. lại phải đuổi theo ta. Diệp đại nhân, Yến Vương gia muốn mưu phản. Ông ta đã thông đồng với Khiết Đan, và cuộc thi vừa rồi là do một mình ông ta lên kế hoạch. Ngữ Yên cô nương, Cô nói thật chứ? Ngữ Yên không dám nói dối, đây là những gì ta nghe được từ chính Yến Vương. Ông ta còn nói, bệ hạ không phải nam mà là nữ, không thể ngồi trên ngai vàng. Ngữ Yên cô nương, chuyện này quan trọng. Ta muốn vào cung ngay để tham kiến bệ hạ. Cô cứ tạm thời ở lại đây. Cảm ơn đại nhân. Sơ đồ chế tạo Cửu Thiên sấm sét súng. Tuyệt quá, ta phải báo cáo với vương gia. Bệ hạ, phê duyệt tấu chương rất mệt mỏi. Sao người không nhờ ta mát xa cho? Nghe nói Yến Vương mời ngươi dự tiệc. Đúng vậy, bệ hạ, Yến Vương vẫn muốn thu phục ta đi theo ông ta. nhưng ta đâu phải người như vậy. Ta đã từ chối ngay tại chỗ. Và nói rõ ràng với hắn. Ta cả đời sẽ chỉ phục vụ bệ hạ. Làm sao ta lại nghe nói Yến Vương cùng con gái Ngữ Yên? Múa cột cho người xem. Người đã bao giờ từ chối mỹ nữ đâu? Bệ hạ, làm sao người biết được? Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Hay lắm Nếu Diệp thấy Phong, hay, hãy ủng hộ ngươi thật kênh to bằng gan. cách nhấn like và đăng ký kênh. Đầu tiên là để Thục cập nhật video Phi, mới nhất. Rồi đến công chúa Tây Sở. còn cả ta nữa chứ. Ngươi phải nói rõ chuyện này cho ta. Bệ hạ, Ta bị oan. ta biết đó là chiêu trò của Yến Vương. Nhưng đối với Giang Sơn của bệ hạ, Ta sẵn sàng rơi vào bẫy. đó chỉ là thủ đoạn thôi, thưa bệ hạ. Thật chứ? Sao thế, bệ hạ, người không tin ta nữa à? Ta thề rằng chừng nào Yến Vương còn ở trong bẫy, bệ hạ sẽ dễ dàng đối phó với Yến Vương trong tương lai. Được. Vậy thì ta sẽ tin ngươi lần này. Yến Vương này thực sự là vấn đề nghiêm trọng đối với ta. Bệ hạ, bây giờ đã muộn rồi. Ta sẵn sàng hầu hạ bệ hạ. Lam Nguyệt, lui đi. Vâng. Bái kiến vương gia. Mọi việc thế nào? Có tiến bộ nào không? Đương nhiên. Vương gia hãy xem. Đây là bản thiết kế của Cửu Thiên sấm sét súng. Bản vương có khẩu súng này. Việc lớn của bản vương sẽ nằm trong tầm tay. Ngữ Yên, ngươi đã làm rất tốt. Ngươi tiếp tục ẩn nấp bên cạnh Diệp Phong. Có gì bất thường, báo cáo ngay mọi việc cho bản vương. Hãy làm điều đó. Bằng mọi giá. Vâng, Vương gia. bệ hạ, bản vương nhận được tin. Sau khi Khiết Đan biết Sang Côn bị Diệp Phong giết chết, rất tức giận, đã dẫn 300.000 quân tiến vào kinh đô, nói để trả thù cho Sang Côn. Làm thế nào để giải quyết vấn đề này? Thần hy vọng bệ hạ hãy quyết định. Chúng ai khanh có suy nghĩ gì không? Bệ hạ, Đội quân Khiết Đan gồm 300.000 người đang đe dọa. đại chu của ta không thể chống lại. Thần đề nghị chạm Diệp Phong để xoa dịu người Khiết Đan. Bệ hạ, người vì đất nước và nhân dân, chắc không muốn người dân đại chu gặp nạn. Người Khiết Đan sẽ để máu chảy thành sông. Bệ hạ, Bản vương cho rằng lời Trần đại nhân nói rất đúng. Bản vương có mối quan hệ nào đó với người Khiết Đan. Chỉ cần bệ hạ chạm Diệp Phong, bản vương sẵn sàng thuyết phục quân Khiết Đan rút lui. Khốn nạn, tên khốn đó đã thất hứa, thất bại trong cuộc thi võ thuật, còn không giữ lời. bây giờ còn dám uy hiếp chấm giao ra Diệp Phong. Chấm sẽ không bao giờ đồng ý. Nếu bệ hạ không giao Diệp Phong, Người Khiết Đan gửi 300.000 quân và chúng ta sẽ bất lực để chống cự. Người dân trên đất nước sẽ rơi vào cảnh lầm than. Lẽ nào đây là điều mà bệ hạ muốn sao? Bệ hạ chắc chắn không muốn. Yến Vương, ý ngươi là gì? Tiên Hoàng để ngươi lãnh đạo đội quân 200.000 người để canh giữ biên giới, chính là để đề phòng người Khiết Đan. Bây giờ thì sao? Ngươi bàng quang vậy sao? Bệ hạ, đánh một trận tốn vô số tiền. Dù bản vương có quân mạnh, nhưng không được trả lương, trừ khi bệ hạ phân bổ 10 triệu quân lương cho bản vương. Nếu không thì bản vương không thể. Yến Vương, ngươi đang đe dọa chấm sao? ta không dám. Bản vương chỉ nói sự thật. Thần chỉ nói điều hiển nhiên. Nếu bệ hạ chịu giao Diệp Phong cho Khiết Đan,
Không cần thiết phải đánh trận này. Đúng là lão già mưu mô, Ta sợ rằng 10 triệu quân lương người muốn. không phải để chiến đấu với người khiết đan, mà để tạo phản. Xem ra, trách nhiệm này lại thuộc về ta. Bệ hạ, không phải chỉ là một số kẻ man dợ người khiết đan sao? Ngay cả khi không có 200.000 quân của Yên Vương, Ta cũng có thể để những kẻ man dợ khiết đan này rút lui. Để cập nhật các video mới nhất. Diệp Phong, ngươi đừng có mà khoe khoang. Ngươi có biết khiết đan có bao nhiêu quân? Là 300.000 quân đó. Diệp Phong, nếu ta là ngươi, ta đã tự mình kết liễu về với suối vàng rồi. Đền bù cho người khiết đan. Nhưng người không muốn chết. Không biết Đại Chu sẽ phải chết bao nhiêu binh lính và thường dân nữa. Nói về sức mạnh của Đại Chu hồi đó, không phải hoang tưởng. Nhưng từ khi Đại Chu khai quốc đến giờ, kẻ xâm phạm đất nước có mạnh đến đâu đều bị đánh đuổi. Mặc dù bây giờ Đại Chu ta không còn mạnh như xưa, từ khi Cố Hoàng đế lên nắm quyền, nhưng chúng ta không thể để người khiết đan bắt nạt được. Bệ hạ, chỉ có 300.000 quân khiết đan ban giờ. Thưa bệ hạ, xin hãy chuyển vấn đề này cho thần. thời gian 1 tháng, Thần có cách khiến chúng rút lui mà không cần đánh. Tốt, đại thần của Đại Chu ta, nếu ai cũng giống như Diệp Phong thì tốt quá. Trẫm chuẩn tấu. Diệp đại nhân, ngươi sẽ sử dụng bao nhiêu binh mã để đẩy lùi bọn man dợ khiết đan? 100.000 nhân mã. Sợ là quá ít. Những kẻ man dợ khiết đan có đội quân 300.000 người. Thừa tướng, ngài đã hiểu lầm. Chỉ 300.000 người man dợ khiết đan không thể sử dụng 100.000 binh sĩ. lẽ nào Diệp đại nhân có ý định sử dụng 10.000 nhân mã sao? Ồ, không thể nào. Làm sao 10.000 quân có thể đẩy lui được 300.000 quân khiết đan? Không cần 10.000 quân. Chẳng lẽ người trong đêm dự định dùng 1.000 quân mã? Không thể. Hoàn toàn không thể. 1.000 người lính đó cùng lắm chỉ là giọt nước trong xô. Không cần tới 1.000 binh mã. Chỉ mình ta. Rút lui 300.000 quân, không cần đánh là đủ. Này, Diệp đại nhân, đừng đùa nữa. Dựa vào ngươi, Làm thế nào một cá nhân có thể đẩy lùi 300.000 quân khiết đan? cho dù ngươi có Kiều Thiên sấm sét súng, điều đó cũng không thể. Diệp đại nhân, ta, Trần Nguyên Thanh, đã sống gần hết cuộc đời mình. Chưa bao giờ nghe một trò đùa hay như vậy. Một người đàn ông đã đánh bại đội quân 300.000 người. Khi ngươi là một vị thần. Diệp Phong, nếu một mình ngươi có thể đánh bại đội quân 300.000, ta, Trần Thiếu Bạch quỳ xuống khấu đầu ngươi. Đúng là tiểu tử không biết trời cao đất dày. 300.000 quân. Làm sao một mình ngươi có thể chống lại được? Diệp Phong, đừng nói nhảm. Làm sao ngươi có thể tự mình ngăn được 300.000 quân? Trẫm sẽ tìm cách điều 100.000 nhân mã cho ngươi. Không ngờ bệ hạ lo lắng cho ta vậy. Nhưng lần này ta thực sự không cần nhiều người như vậy. Bệ hạ, Không thể sử dụng nhiều binh lính. một người là đủ. Nhiều người sẽ rất công kình. Diệp Phong, ngươi có gì bảo đảm không nói láo? Ta, Diệp Phong, muốn ban hành lệnh quân sự. Nếu 1 tháng sau, quân khiết đan không rút lui, ta, Diệp Phong, tự chặt đầu mình. Gửi cho người khiết đan, tốt lắm. Bản vương sẽ chờ tin vui của ngươi. Diệp Phong, Ngươi có thể làm Quý vị gì? đang xem trên kênh Sao một YouTube mình ngươi có thể? Kịch ngắn review. Chúc lẽ quý nào vị ngươi có để những ta phút giây thư giãn. chứng kiến người sắp Nếu thấy chết? hay, hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn like và đăng ký kênh. Bệ để hạ, cập nhật các đừng video lo mới lắng. nhất. Một mình ta có thể làm được. Và ta thậm chí không cần chiến đấu. Chỉ cần vẫy một bàn tay nhỏ, người khiết đan sẽ rút lui. Bây giờ là lúc nào rồi, ngươi còn tâm trạng đùa nữa? Bệ hạ, ta đã bao giờ đùa giỡn với người khi nào vậy? Nếu bệ hạ không tin, hãy đặt cược. 1 tháng sau, người khiết đan sẽ rút lui. Ngươi có thực sự có cách sao? Người miền núi có thủ đoạn riêng. Bệ hạ hãy đợi tin vui nhé. Ngữ Yên cô nương thật biết quan tâm. Diệp đại nhân. Ngữ Yên cô nương, cô đang xem binh pháp phải không? Ngữ Yên nghe nói đại nhân đã ban hành quân lệnh, đẩy lùi 300.000 quân bởi một mình. Ngữ Yên không giúp được gì nhiều, vì vậy ta đã xem một số chiến thuật. Hy vọng có thể giúp đại nhân. Vậy Ngữ Yên cô nương đã tìm được cách gì tốt chưa? Ngữ Yên ngu ngốc, không có cách nào tốt. Có điều, với sức mạnh của một người, đẩy lùi được 300.000 người sao? Đó là một điều không tưởng. Ngữ Yên đang rất lo lắng cho đại nhân. Không sao đâu, Ngữ Yên cô nương, đừng lo lắng. Có câu, con người sống chết có số. Hãy giữ trái tim trung thành. Ngay cả khi ta, Diệp Phong, chết,
có khi thức tỉnh lương tâm và lòng trung thành của người dân. Từ xa xưa chưa có ai chết. Giữ trái tim trung thành theo lịch sử. Đại nhân, chúc mừng Yến Vương điện hạ. Vương gia, Diệp Phong cố gắng ngăn chặn 300.000 quân chỉ với một mình hắn trong vô vọng. Đó là điều không thể. 1 tháng sau, Diệp Phong phải chết. Khi thời điểm đến, điều cấm kỵ của vương gia Sẽ không có ai cản lại. Diệp Phong quả thực là một nhân tài. Thật đáng tiếc khi hắn ta từ chối trung thành với bản vương. Thì Phải chết. vương gia anh minh. Chỉ cần giết được Diệp Phong, Thiên hạ này sẽ thuộc về vương gia. khi đó thiếu một Diệp Phong cũng không vấn đề gì. Nói hay lắm, Không theo bản vương. chống lại sẽ chết. Điều bản vương cần là một người vâng lời ta. Hai người lui đi. Vương gia, Diệp Phong thế nào? Chưa có thêm tin tức nào. Nhưng Diệp Phong lại nói từ xưa đến nay chưa có ai chết. Giữ trái tim trung thành, có vẻ như hắn ta đã quyết định phải chết. Rất tốt, ngay cả khi Diệp Phong là một nhân tài, Hắn chắc chắn không thể chống được 300.000 người. Quý vị đang xem trên kênh lần này YouTube hắn đã Kịch chết. Bản Review. Chúc quý Người vị tiếp có tục những theo phút dõi giây hắn. thư giãn. Có Nếu chuyện thấy gì hay, phải hãy báo ủng cáo hộ ngay. kênh bằng cách nhấn like và đăng ký kênh Chỉ để cần cập Diệp nhật Phong các chết, video mới nhất. thiên hạ này thuộc về bản vương. Vâng. Bệ hạ, Theo lời của Diệp Phong, cuộc hẹn 1 tháng chỉ còn 1 ngày. Diệp Phong thậm chí còn không ra khỏi thành. làm sao có thể đánh lui đội quân khiết đan? Bệ hạ, Diệp Phong lừa dối triều đình. xin bệ hạ chặt đầu Diệp Phong. Gửi đến người khiết đan. Diệp Phong, lần này Thiên Vương cũng không thể cứu được ngươi. Phải mất 1 ngày để đi từ biên giới về kinh thành. Vậy mà chưa có tin tức báo về. Bệ hạ, chỉ cần chặt đầu Diệp Phong, dựa trên mối quan hệ giữa bản vương và người khiết đan, thần có thể đàm phán để người khiết đan rút binh. Các người vội làm gì? Vẫn chưa hết ngày mà. Diệp Phong, Ngươi muốn trì hoãn thời gian. không có cửa đâu. Nói cho ngươi biết, bản vương đã cử người đến theo dõi ngươi. Ta chắc chắn ngươi sẽ không có cơ hội trốn thoát. Chỉ một vài kẻ man dợ khiết đan, ta trốn thoát làm gì? Ngươi không có một người lính nào, xem ngươi đánh lui quân thế nào. Không cần lính. Ta có thể mượn Ngọc Hoàng hàng triệu thiên binh. Đội quân khiết đan gồm 300.000 người, Khi gặp thiên binh, thiên tướng của ta, đương nhiên phải rút quân. Triệu thiên binh, thiên tướng. Diệp Phong, ngươi cho rằng ngươi là ai? Gọi vị thần từ trên trời xuống. Bệ hạ, xin cho thần mượn kiếm. thần cần báo cáo với Ngọc Hoàng. Mượn triệu thiên binh, thiên tướng. Lam Nguyệt, đưa kiếm cho hắn. Ngươi, hảo kiếm. Thiên lôi tôn tôn. Cuộc chiến giữa rồng và hổ. Chiếu sáng mặt trăng. Theo ta. Từ xa hãy nghe lệnh của ta. Thiên binh, thiên tướng, tỷ binh, tỷ tướng, một tốt, một vua, một tướng, Phòng một hậu vua. hết chưa? Nghe lệnh của ta. Thiên linh, địa linh. Cho lừa bịp. Diệp Phong, nếu thật có thể mời được thiên binh thiên tướng, lập tức ta quỳ xuống lạy người. Bệ hạ, tin biên giới báo về. Bệ hạ, Khởi bẩm bệ hạ, biên giới báo về. quân khiết đan đã rút lui. Cái gì? Khiết đàn rút binh rồi. Đây là thực sao? Có thư báo ở đây, không thể sai được. Quý vị đang xem trên kênh 300.000 quân khiết đan đã rút lui. Chúc quý vị có những phút giây Không thư thể giãn. nào, Nếu người thấy khiết hay, đan làm hãy sao ủng có hộ thể kênh đột bằng nhiên cách rút nhấn quân. like và đăng ký kênh Diệp để Phong, cập nhật các video ngươi mới thật nhất. to gan. Sao dám nói dối về tình hình quân sự? Ngươi còn không rời kinh thành. Ngươi làm khiết đan lui quân thế nào được? Hỗn xược, tin báo quân sự về ở tay trẫm. Người khiết đan đã rút lui. Ngươi nghi ngờ trẫm cũng đang truyền thông tin sai lệch. Bệ hạ, ý thần không phải vậy. Thần chỉ thấy chuyện này kỳ lạ. Tại sao người khiết đan đột nhiên rút lui? Tuyết rơi dày đặc trên đồng cỏ. Vô số gia súc, cừu, ngựa chết cóng. Người khiết đan bị tổn thất. Làm sao có thời gian để tấn công?
Đội quân 300.000 người khiết đan rút lui, Diệp Phong. Ngươi làm hãy không, cũng không khác nhau. Chỉ cần đẩy lùi đội quân 300.000 người khiết đan, đó là một thành tựu tuyệt vời. Trẫm muốn thưởng cho ngươi. Bệ hạ, quân khiết đan rút lui vì tuyết rơi dày đặc. Chuyện này không liên quan tới Diệp Phong. Ai nói không liên quan? Tuyết này Là thiên binh thiên tướng được Ngọc Hoàng cho mượn. Ngươi lại nói khiết đan rút quân không liên quan gì đến ta. Ngươi đã nghi ngờ Ngọc Hoàng sao? Ngươi thật to gan, dám phạm thượng, không sợ chết không có chỗ chôn sao? may mắn thay ta đoán được thời tiết. Biết chắc sẽ có tuyết rơi dày đặc trên đồng cỏ. À ta không. Ta không dám xúc phạm Ngọc Hoàng. Trần Thiếu Bạch, ta nhớ trước đây ngươi đã nói với ta. Miễn là ta có thể làm khiết đan rút quân. Ngươi quỳ xuống lại ta. Diệp Phong, đừng quá đáng vậy. Là đàn ông nên biết giữ lời. Nếu hôm nay ngươi không quỳ lại ta, vậy thì xem thứ này đi. Cửu Thiên sấm sét súng. Chà. Được rồi. Ta quỳ xuống. Đừng bắn. Ngươi biết điều đó. Diệp Phong, ngươi rút lui 300.000 quân khiết đan. Bây giờ trẫm phong ấn ngươi làm hầu tước trấn Bắc. Thưởng 100.000 vàng. Cảm ơn bệ hạ. Diệp Phong, Ta nhận thấy ngươi thực sự là ngôi sao may mắn của ta. Hầu như tất cả các vấn đề gặp phải trong thời gian này, ngươi đều giải quyết. Sao bệ hạ đột nhiên trở nên dịu dàng vậy? ta có chút không quen. Thì ta muốn dịu dàng với ngươi. Có vẻ như không cần thiết. Ta nên nghiêm khắc với ngươi. Bệ hạ, ta sai rồi. Ta vẫn thích bệ hạ dịu dàng. Vậy chứ? Trời đã muộn rồi. Chuẩn bị đi ngủ thôi. Vâng, Bệ hạ. đồ vô dụng. Bản vương yêu cầu ngươi đến bên cạnh Diệp Phong, theo dõi mọi hành động của hắn. Ngươi không thể phát hiện ra một điều quan trọng như vậy. Ngươi có ích lợi gì? Vương gia tha tội. Nô gia không cố ý. Vương gia. Tin tốt. Tin tốt gì? Ta đã nhận được thông tin chính xác. Bệ hạ không phải nam nhân mà là nữ nhân. Và lần này đã ngoại tình với Diệp Phong. Những gì ngươi nói là đúng. Vương gia, hoàn toàn là thật. Ta không dám nói dối người. Tốt. Khó trách bản vương lại cho rằng bệ hạ có chuyện gì đó. Ngươi đi chuẩn bị đi. 3 ngày sau, sẽ vào cung với bản vương. Bản vương muốn vạch mặt hắn. Hoàng đế Đại Chu. Quý vị đang xem trên kênh YouTube. Lão bà thật tuyệt vời. Chúc quý vị có những Ta phút thực giây sự thư đã giãn. thua lần này. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn like và đăng ký kênh để cập nhật các video Ngữ mới nhất. Yên cô nương, Có chuyện gì với cô vậy? sao lại thương nặng vậy? Hả? Đại nhân, ta xin lỗi. Thật ra, Ngữ Yên luôn là gián điệp của Yên Vương. Tiếp cận đại nhân. Yến Vương muốn ta dùng mỹ nhân kế. Ngữ Yên cô nương, tại sao lại nói với ta điều này? Diệp đại nhân là một vị quan tốt. Ngữ Yên đã nhìn thấy rõ tham vọng lăng sói của Yên Vương. Nếu hắn trở thành hoàng đế, khi đó người phải chịu đau khổ sẽ là dân chúng Đại Chu. Ngữ Yên cô nương, Cuối cùng cô cũng bừng tỉnh. đại nhân. Vậy là ngài đã phát hiện chuyện này từ lâu. Đúng vậy, Ngữ Yên cô nương chính là chiêu trò của Yến Vương. Ta đã biết, Chỉ là ta tin vào cô nương. là người biết suy nghĩ. Ta luôn cho cô một cơ hội sửa sai. Hóa ra đại nhân đã phát hiện ra. Ngữ Yên nghĩ rằng chuyện này đã được giấu kỹ. Nhưng đại nhân, Ngữ Yên đã lấy bản vẽ Cửu Thiên sấm sét súng và đưa nó cho Yến Vương. Yến Vương nói rằng ông đã biết thân phận nữ nhân của bệ hạ. Hắn còn nói, 3 ngày nữa sẽ vào cung ép bệ hạ nhường ngôi. Không sao đâu, ta đã chuẩn bị rồi. Yến Vương đó chỉ là một tên hề. Không biết vì sao Yến Vương lại gọi lão phu tới đây. Lâm thừa tướng, bản vương có chuyện quan trọng muốn nói với Lâm thừa tướng. Hoàng đế hiện tại không phải là nam nhân, là nữ nhân. Cái gì? Vương gia, Đừng nói lời vô nghĩa ở đây. bản vương có bằng chứng. Hoàng đế không chỉ là nữ nhân mà còn ngoại tình với Diệp Phong. Điều này là không thể. Bệ hạ thậm chí còn yêu ái con gái ta cách đây không lâu. Ta sợ rằng Đó không phải là bệ hạ, chính là kẻ đã làm rối loạn hậu cung. Nếu thừa tướng không tin, người có thể tự kiểm tra chuyện này. Cảm ơn vương gia, lão phu sẽ kiểm tra.
Ái phi, có chuyện gì mà tìm trẫm vội vàng như vậy? Bệ hạ, thần thiếp muốn mời bệ hạ đi gặp một người. Ái phi muốn ta gặp ai? Diệp Phong, ngươi thật to gan. Sao ngươi dám giả làm bệ hạ? Lâm Thừa Tình ghét, ông khỏe không? À, ta biết rồi. Thì ra người thuộc phi muốn ta gặp chính là thừa tướng. Diệp Phong, đồ khốn. Ngươi đã hủy hoại sự ngây thơ của ta. Không sai, ta đã giả làm hoàng đế. Nhưng tất cả đã được bệ hạ cho phép. Và ta không chỉ quẹt thẻ với nàng, còn với cả bệ hạ nữa. Ngươi, ý ngươi là bệ hạ ăn mặc chỉ giống đàn ông thôi. Chính xác. Ta hiểu rồi. Chẳng trách bệ hạ lại từ chối ta. Chưa bao giờ bệ hạ gần gũi phi tần nào. Đất nước của nữ nhân, Đại Chu thành thế này sao? Lâm thừa tướng, mặc dù ta là nữ nhân, nhưng ta làm tệ hơn nam nhân sao? Ta nhóm lò những kẻ tham quan. Chiến thắng người Tây Sở, đánh bại người Khiết Đan. Ta xử lý công việc của triều đình tận tâm. Ta làm hoàng đế có gì không tốt sao? Nhưng trên đời không có chuyện nữ nhân làm hoàng đế. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh bằng cách ta là người đầu tiên. Để cập nhật các video Lâm thừa tướng, nữ nhân làm hoàng đế thì có vấn đề gì? Ta biết tin tức này là Yến Vương tiết lộ cho ngài. Yến Vương soán ngôi nhưng chưa làm gì được. Ta và bệ hạ đã thảo luận về cách đối phó với hắn. Và Lâm thừa tướng, con gái thuộc phi của ngài đã là người của ta rồi. Chỉ cần thừa tướng chịu đứng về phía bệ hạ. Sau khi bình định được Yến Vương, ngài vẫn là thừa tướng của Đại Chu. Chà, chỉ cần hứa với hắn, dù hắn là hoàng đế giả, nhưng con gái đã cùng hắn, con gái đã yêu hắn. Cha hứa với con đi. Đã như vậy rồi, ta có thể nói gì nữa? Cảm ơn cha. Lâm thừa tướng, chấm nhất định sẽ là một vị hoàng đế tốt. Thừa tướng, đừng lo lắng, ta sẽ đối xử tốt với Thục Phi. Bản vương, hôm nay, đề cập đến vấn đề lớn của đất nước. Để thông báo cho mọi người, người ngồi trên ngai vàng lâu nay, cô ta không phải là hoàng đế Đại Chu. Hoàng đế thực sự qua đời vì bệnh tật khi mới 7 tuổi. Người ngồi trên ngai vàng là muội muội của hoàng đế, Lý Linh Nguyệt. Lúc đầu tiên hoàng đế lo lắng hoàng quyền sẽ sụp đổ. Đó là lý do tại sao cô ta được phép cải trang thành nam giới và làm hoàng đế. Thật không thể ngờ, hoàng đế Đại Chu của ta thực ra là một nữ nhân. Ý tưởng tốt. Người đã nói dối chúng ta trong 10 năm. Cháu gái tốt của ta, thật mệt mỏi khi phải đóng giả mạnh mẽ bao nhiêu năm. Không sai, chấm là nữ nhân. Chấm là Lý Linh Nguyệt, con gái của vị tiên hoàng. Ta không thể ngờ. Làm sao lại như vậy? Thực sự không ngờ. Ta biết ngươi là con gái. Đúng. Chấm là nữ nhân. 20 năm nay, cuối cùng chấm cũng có thể lấy lại được danh tính thực sự của mình. Thừa nhận rồi sao? Đại Chu của ta không thể giao trách nhiệm cho nữ nhân. Bây giờ hoàng đế không có người kế vị. Hoàng đế Đại Chu nên được bản vương kế vị. Bản vương mới là hoàng đế thực sự của Đại Chu. Trần Nguyên Thanh cùng nhi tử khấu kiến hoàng đế bệ hạ. Hoàng đế vạn tuế. Vạn tuế, vạn vạn tuế. Các người nói hay lắm. Chỉ có ta mới đủ tư cách trở thành hoàng đế thực sự của Đại Chu. Quý vị đang xem trên kênh YouTube Kịch Ngắn Review. Các người đang làm gì vậy? Phút giây thư giãn. Nếu hãy thấy nhanh hay, chóng hãy tỏ ủng hộ lòng thành kênh kính bằng với cách bệ hạ nhấn của like Đại và đăng Chu. ký kênh để cập nhật các video mới nhất. Bệ hạ là nữ nhân thì có sao? Ai nói nữ nhân không thể làm hoàng đế? Các người coi thường nữ nhân. Các người là do nữ nhân sinh ra đó. Bệ hạ là một nữ nhân. Bệ hạ làm hoàng đế, có chỗ nào chưa tốt? Bệ hạ nhóm lò Vương Anh. Tham ông ngân khố, chiến thắng người Tây Sở, đánh bại người Khiết Đan, xử lý công việc một cách tận tâm. Bệ hạ làm hoàng đế còn chưa tốt sao? Ngược lại, chính Yến Vương và đồng bọn tham vọng và âm mưu làm điều sai trái. Cho dù có trở thành hoàng đế cũng chẳng tốt đẹp gì. Có bằng chứng nào cho thấy bản vương không thể là một hoàng đế tốt? Yến Vương muốn bằng chứng phải không? Được. Ngữ Yên. Ngươi.
Ngữ Yên bái kiến bệ hạ. Ngữ Yên, ngươi muốn vạch trần Yến Vương. Ta muốn vạch trần âm mưu, sự tham nhũng và thông đồng của Yên Vương với người khiết đan. 3 tội lớn Yến Vương đều phạm phải. Cấu kết với thượng thư Trần Nguyên Thanh, Vương Anh, nguyên thượng thư bộ hộ, tham ông ngân khố hơn 30.000 lạng bạc. Bị Trần Nguyên Thanh nuốt chửng và gửi hết cho Yến Vương. Bí mật huấn luyện quân đội chuẩn bị tạo phản. Yến Vương phạm tội thông đồng với người khiết đan. Cách đây không lâu người khiết đan đã tấn công Đại Chu. Chính Yến Vương gieo rắc chia rẽ bất hòa hai nước. Ngươi có nhận tội không? Ngữ Yên. Sao ngươi dám phản bội bản vương? Yến Vương, đây không phải là phản bội. Cái này gọi là biết đường về. Yến Vương, ngươi đã phạm 3 tội lớn. Đáng chết. Nhưng nếu bây giờ ngươi nhận tội, có lẽ bệ hạ có thể tha cho ngươi. Nếu ngươi nhận tội, chấm sẽ không giết ngươi. Giết ta đi. Ta sẽ nói cho ngươi sự thật. 200.000 quân dưới sự chỉ huy của bản vương đã tiến về kinh thành. Ngươi Giết được ta sao? Chỉ cần dựa vào cái này. Súng xì hơi. Sao lại có 2 cái? Ngữ Yên, dù ngươi đã phản bội ta nhưng ta vẫn phải cảm ơn ngươi. Nếu không có ngươi, bản vương không có vũ khí thần kỳ như vậy. Yến Vương, ngài cũng có khẩu súng xì hơi này. Tất nhiên rồi. Diệp Phong, không ngờ tới phải không? chỉ cần ngươi đầu hàng, Ta có thể cho ngươi chết yên ổn. Yến Vương, không ngờ ngươi cũng có thứ này. Nhưng ta quên nói với ngươi. Súng này được chia thành được và cái. Của ta là súng đực. Của ngươi là súng cái dậy thì. con cái của ngươi nhìn thấy con đực của ta sẽ mất uy lực. Ngươi nghĩ bản vương sẽ tin ngươi sao? Hả? Vậy hãy thử xem. Ta đếm đến 1, 2, 3, chúng ta cùng bắn nào. Bản vương sợ ngươi chắc. Này này, Này vương gia, vương gia, ngươi làm gì vậy? ta là người của ngài. Vương gia à, ta biết, ngươi trung thành với bản vương. Bản vương đang cho ngươi một cơ hội, ngươi phải cảm ơn bản vương. Diệp Phong, chết đi. Chà. Diệp đại nhân, ngươi là một anh hùng. Tất cả là lỗi của Ngữ Yên. Cứ để Ngữ Yên chuộc tội cho đại nhân. Ngữ Yên. Diệp Phong, ta không thể tha thứ cho ngươi. Đừng quên ta vẫn còn súng ở đây. Chà. Bệ hạ, thần đã sai. Đừng giết thần. Thần sẵn sàng trở thành thường dân. Thần không muốn chết. Giết người, chấm sợ bị bẩn với khẩu súng sấm sét cửu thiên này. Người đâu? Đưa Trần Thiếu Bạch giam vào đại lao, chờ hành quyết. Đưa hắn đi. Chà. Diệp Phong, ta không ngờ cô ta sẵn sàng hy sinh mạng sống vì ngươi. Ngữ Yên, đừng diễn nữa. Diệp đại nhân, đây là đâu? Không phải ta đã bị Cửu Thiên lôi súng giết chết sao? Diệp Phong, Chuyện gì đang xảy ra vậy? bệ hạ, ta đã nói rồi. Khẩu súng này của Yến Vương là cái gặp con đực của ta. Nó không hoạt động. Vẫn nói nhảm. Mau nói sự thật. Bệ hạ, thực ra rất đơn giản. Mặc dù Ngữ Yên đã đánh cắp bản thiết kế, tiếc là súng không có đạn. Khẩu súng này được thiết kế không có đạn, không có sức mạnh nào cả. Nói súng Yến Vương là con cái cũng không sai. Chẳng trách Diệp đại nhân biết điều đó khi ta lấy trộm bản thiết kế. Không vội vàng gì. Tất nhiên rồi. Mọi thứ đều nằm trong kế hoạch của ta. Bệ hạ, Yến Vương và Trần Nguyên Thanh đều đã chết, nhưng đội quân 200.000 dưới sự chỉ huy của Yến Vương vẫn chưa được giải quyết. những gì Lâm Thừa Tướng nói là đúng. 200.000 quân chắc chắn đã bị Yến Vương lừa gạt. Chấm không thể trừng phạt họ vì tội phản quốc. Truyền chỉ của chấm, nếu quân phản loạn của Yến Vương hạ vũ khí, chấm không trách tội. Nếu chúng nhất quyết vẫn trung thành với Yến Vương, chấm phạt nặng. Tội sống khó tha. Bệ hạ anh minh. Bệ hạ, lần này ta lại lập công lớn.
Bệ hạ nên ban thưởng gì xứng đáng đây? Vậy ngươi muốn ta thưởng cho người như thế nào? Bệ hạ, ta làm hoàng đế giả lâu như vậy, chưa nếm trải cảm giác trở thành một hoàng đế thực sự. Được rồi, vì thành tựu của ngươi, ta sẽ để ngươi làm hoàng đế một ngày. Bệ hạ, lần này cuối cùng người đã đạt được mong muốn của mình. Bệ hạ, hôm nay thần thiếp có đẹp không? Bệ hạ, tối nay thần thiếp có đai nịt bụng mới. Xin bệ hạ hãy thương xót các thần thiếp của người. Các ái phi, ta tới đây. Đừng chạy. Tập phim hôm nay đến đây là kết thúc. Cảm ơn vì đã xem. Đừng quên đăng ký kênh và bật chuông thông báo để cập nhật các video mới nhất trên kênh.